Good evening. Đầu tiên là gửi lời chào đến mọi người. Chào buổi tối. So, everybody, keeping the circle is actually this great opportunity to gathering between and listen to Dharma teaching. It's a third opportunity, not
this right time. Đây là cái cơ duyên rất là tốt cho chúng ta vì chúng ta có thể dùng cái thời gian vô của mình để chúng ta ngồi lại với nhau, để tụ nhau ở đây, gặp gỡ nhau để mà chúng ta nói về Pháp. Thì đây là một cái duyên phước rất là to lớn của chúng ta. This very opportunity, precious right times, properly utilized. For the utilize, we need to great precious supreme fortune. Without fortune, we cannot utilize that opportunity and that the right time. Thì cái cơ duyên này chúng ta được gọi là cơ duyên ứng thời, nghĩa là trong cuộc đời của chúng ta nó sẽ có những cái lần mà chúng ta có những cái phước duyên giống như vậy. Thực ra nó cũng không nhiều. Tuy nhiên nếu như mà cuộc đời này mà chúng ta không có những phước duyên như vậy thì chúng ta sẽ không thể nào có thể gọi là gặp được những cái cơ hội hiếm có trong đời. The human beings' lives meanings every side we are very supreme awarenessly we understanding and recognize it and then properly protect and properly utilize. That means is preciousness human beings. Humans jewels life. Thì cái phước duyên mà thầy đang nói đến ở đây đó chính là thân người hiếm có khó được của chúng ta. Thì cái phước duyên này là điều mà chúng ta cần phải nhận diện, cần phải trân quý, cần phải hết lòng bảo vệ và đặc biệt là phải sống một cuộc đời cho có ý nghĩa. Thì như vậy thì chúng ta mới gọi là tận dụng được thân người hiếm có khó được của mình. Human lives means not only like in present life times then for the short time and everything is accommodated and so entertainment, everything is happiness, freedom. That's for short times only thinking is that is not preciousness life. Khi mà chúng ta nói về thân người là chúng ta nói về đời người thì cái điều mà trân quý ở đây không phải là chúng ta nói đến những cái thời gian ngắn ngủi mà chúng ta dùng để chúng ta theo đuổi những cái mục tiêu thế gian, không phải là những cái thời gian để mà chúng ta dạo chơi, chúng ta rong ruổi theo cuộc đời. Khi mà mình nói về thân người hiếm có khó được thì mình không nói về những cái thời gian như vậy, bởi vì những cái thời gian như vậy thì nó thứ nhất là nó ngắn ngủi và thứ hai là nó chỉ có giới hạn mà thôi. The preciousness human being lives externally is there's properly that's the past, present, future, and that three times everything is the calculation, and that's what is the reason, what is the cause, what is the result. About that's understanding and recognize and realizing, and that's every about that's perception is that's the preciousness human life. Khi mà chúng ta nói về sự trân quý của đời người thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái mục tiêu này nó phục vụ cho cả ba thời là quá khứ, hiện tại và vị lai. Nó thể hiện qua chuyện là cái dòng chảy của nhân và quả đi từ quá khứ đến hiện tại và tương lai. Nên khi mà chúng ta nhìn nhận được rõ cái điều này thì chúng ta sẽ thấy được đời người này là hiếm có, đời người này là trân quý như thế nào. So these human being lives is suddenly and immediately cannot find so easily. This is many one lifetimes the success, the accumulation and virtue, and especially six perfection of Paramita practice that recently result in present human being lives to be find. Chúng ta cần phải hiểu rằng là cái đời người quý giá này nó không bất chợt mà có hay là ngẫu nhiên mà có, mà nó là kết tinh của biết bao nhiêu là cuộc đời trong quá khứ mà chúng ta đã làm cái việc phước thiện, và đặc biệt là chúng ta nỗ lực tu tập 6 pháp Ba La Mật, gọi là lục độ Ba La Mật. Chỉ chính nhờ những cái công đức đó mà ngày hôm nay chúng ta mới có được cái đời người quý giá này. Not limited only without these present lives. There's we are must be taught
future life. In these lives, we can solve everything. We have the ultimate. But future life is that we must thought, thinking, and the perception. That is most important. That is preciousness human life. Tuy nhiên là cái thân người này nó không chỉ phục vụ cho cái mục tiêu hiện tại, tức là trong cái cuộc đời ngay hiện tại của chúng ta, mà nó còn là cái tiền đề để đời sau của chúng ta nữa. Tuy nhiên là nếu như mà đời này mà chúng ta chứng đạo, chúng ta thoát ly sinh tử được thì cái điều đó nó không có gì để nói hết. Tuy nhiên là cái điều đó nó không dễ dàng đối với chúng ta, cho nên cái đời người hiện tại này của chúng ta, cái thân người hiện tại này của chúng ta còn phải nghĩ nó chính là cái tiền đề của đời sau. Then celebration life say everything is the commanded, the happy life, we enjoyment life, but do not feel enough as also. That is these the presence, the happiness, enjoyment life is the we should need to next future life. For future lives, we deposit same to past life deposit both to accumulation merit also, and that is a reason present life is we are very sweet. So future lives is like this life is the need to get sweet. For that we not need to shaping the that both to accumulation merit immediately. So, but this life is the not longer. Our lives and visual things, everything is not shiftness. It's changing impermanence. That is why we are how much possible concentration, effortly, and take to focus how to stable vision life. And from that reasonly, future life is coming the stable. About that consensus, the preciousness human joy life. Trong cuộc đời này của chúng ta thì nó sẽ có những cái điều mà chúng ta được gọi là thụ hưởng ở trong cuộc đời này. Tuy nhiên chúng ta đừng có phí phạm cuộc đời này vào việc hưởng thụ nó. Tại vì thực ra khi mà chúng ta nhìn thì chúng ta sẽ thấy rằng là chúng ta không thể nào chỉ có quan tâm đến những cái hưởng thụ trong cái kiếp sống của chúng ta, mà chúng ta còn phải nghĩ đến cái đời sau của mình nữa. Và chúng ta dựa trên một cái tiền đề rằng là chúng ta biết rằng là đời này chính là kết tinh của rất là nhiều những cái công đức, của rất là nhiều những cái sự tu học, của rất là nhiều những cái phước thiện trong quá khứ. Như vậy thì rõ ràng là chúng ta sẽ đi đến một cái phương pháp, một cái dùng pháp bắt cầu để chúng ta thấy được đời sau như thế nào, nó sẽ hoàn toàn dựa vào trong đời này. Cho nên ngay trong đời này của chúng ta không thể nào phí phạm nó, không thể nào chỉ có biết hưởng thụ, mà phải cố gắng làm những việc phước thiện, phải có được cái sự tu học Phật pháp. Và bởi vì tất cả mọi sự luôn luôn đổi thay, tất cả mọi sự luôn luôn là vô thường, cho nên là ngay trong đời này khi chúng ta đã có được thân người rồi, chúng ta cần phải ý thức được cái giá trị của thân người quý báu này, thì chúng ta cố gắng, chúng ta tu học, chúng ta sống một cái cuộc đời thiện lành và tốt đẹp, thì chúng ta mới có thể hy vọng rằng là trong đời vị lai, trong một đời sau, chúng ta mới có được cái sự an bình và hạnh phúc được. Và phải hiểu rằng là những cái hạnh phúc, những cái hỷ lạc trong hiện tại nó chỉ là giả tạm mà thôi, nó sẽ không bền. Cho nên nếu như chúng ta chỉ tập trung vào đời này thì đời sau chúng ta sẽ rất ít hy vọng để chúng ta có được những cái hỷ lạc nó lâu dài hơn, bền vững hơn. So somewhere there's many people in the life only past lives saving deposit accumulation go to. That's reasonably result the Christian life is so happiness life, but enjoyment only. That's not cling to next life, and so much enjoyment. Okay, sometimes that everything is the empty finish, and things are very unhappy, and things are uncomfortable, and sickness, and that should be died. Then sort of property, everything is the finish, and life is the finish and zero, very empty. Then so after this life is not to earn and not put the board to sea and board to land, and then emptiness. After next life is the reborn glory. That is we are, especially Buddhism, traditional follow
people. Action cause result. Anyhow, they accept and believe in this process. Có rất là nhiều người do bởi trong quá khứ của họ đã làm rất nhiều điều phước thiện, có cái sự tu học, cho nên là đời này sinh ra họ có một cái đời sống rất là an lạc. Tuy nhiên là họ lại không hiểu biết rồi họ bỏ mặc cái đời sau bằng cách là họ sống cái cuộc đời này nó hoang đàn, nó phí phạm, để đến một mai khi mà họ hết phước rồi, họ không còn thể nào thụ hưởng trong cái cuộc đời này nữa, thì họ lại phải đối diện với khổ đau. Và đối với con người chúng ta thì đó chính là già, bệnh và chết. Nếu như mà chúng ta chỉ lo hưởng phước và chúng ta không tạo thêm phước, thì rồi đến một lúc nào đó của núi cũng lỡ, nó sẽ quay về con số 0. Và lúc bây giờ thì bởi do chúng ta trong đời này đã không lo vun bồi những cái việc phước thiện, không lo tu học, cho nên là đời này hết phước rồi thì chắc chắn là đời sau của chúng ta chỉ có thể đi vào đọa xứ, đi vào các cõi gọi là tam ác đạo thôi, những đường ác mà thôi. Thì chúng ta là người con Phật thì chúng ta phải thấy rằng là nhân quả là một cái dòng chảy miên viễn, và chúng ta phải luôn luôn hiểu rằng là cái an lạc trong đời này nó chính là cái kết quả của quá khứ. Thì nếu như mà mình muốn cái đời sau của mình được an lạc thì chúng ta phải gieo những cái nhân an lạc ngay trong hiện tại này, ngay trong kiếp này. That is why Buddha remind and teaching and philosophy otherwise focus to all the sentient beings without personality, without selfish. Every sentient beings the elucidate and doubt, confusion, declaring to teaching about them. So if we have some good position, that time is do not lazy, do not there any elucidate feeling. Then which thing is right and true and the accept and go the true way. And that is means naturally we find the true result. Khi mà Đức Phật truyền trao giáo lý trong cuộc đời này thì chúng ta thấy là tất cả những gì Đức Phật chỉ dạy cho chúng ta đều hướng về hữu tình chúng sinh. Đức Phật biết rằng là hữu tình chúng sinh vô minh, không hiểu được lẽ thật, cho nên là Đức Phật mới truyền trao giáo pháp trong cuộc đời này để khai sáng cho hữu tình chúng sinh. Thì nếu như chúng ta là những người mà chúng ta đời này chúng ta đã là những người có một cái địa vị nhất định nào đó, chúng ta nắm được cái quyền lực trong tay chẳng hạn, thì chúng ta cần phải có được cái hiểu biết về giáo lý để chúng ta biết rằng là chúng ta không nên làm ác, và chúng ta cần phải biết thế nào là phải, thế nào là trái, thế nào là tốt, thế nào là xấu, điều gì nên làm và điều gì không nên làm. Even we are not realizing that cause action cause result, but we very simple practically in the lives we need resource. Some person partly and very long lifetimes get. Some person is the very aged who is still, and some person from the partly to illness, sickness, very uncomfortable, and some person is the very poor. Some person is too much rich. That is all self-past lives. They earn and deposit action and cause that reason behind the present life. Kể cả chúng ta có thể là chưa hiểu lắm về nhân quả, nhưng mà sẽ có một số điều mà chúng ta cần phải nhận diện ra trong cuộc đời này của mình, bởi vì nó là những cái căn bản và những cái trước mắt của mình. Chẳng hạn như là khi mà chúng ta nghĩ về nhân quả đi, thì chúng ta sẽ thấy là trong cuộc đời này không ai giống ai hết á. Có những người họ sống rất là khỏe mạnh, họ có thể đi khơi ngoài trời như vậy, nhưng mà họ không, rất là ít khi nào họ bị bệnh. Nhưng mà còn lại có một số người sống rất là khổ, bệnh rất là nặng, cứ hở ra cái là bệnh mà bệnh không nhẹ. Rồi một số người thì lại rất là nghèo khổ, rất là nghèo khó, muốn làm gì cũng không được. Còn một số người thì lại rất là giàu có thể hưởng thụ bất kỳ lúc nào họ muốn, vân vân. Thì rõ ràng là chúng ta thấy có cái sự khác biệt giữa con người và con người với nhau. Thì cái sự khác biệt này nó chính là cái biểu hiện từ nghiệp quả của chính mỗi con người đó.
cái nghiệp quả trong quá khứ của chính một con người đó nó sẽ kết tinh lại và nó được bộc lộ, nó được thể hiện qua cái đời sống của người đó, cái điều kiện sống của người đó trong thực tại. Self life on the positive and negative, they cannot get result to other person. That's a self need to receive. That is why bad attitude, bad thought, bad speech, and that is the reason. The result is we self cancel receive. That is not order to others. But that is a reason. The reason is that cannot others they discourse, cannot other planning, cannot other idea, they cannot they dispose that. That is self reminds the self the negatives emotionally we do bad karma. So for that's forgive. We arising the forgive. We remind the forgive. Then slowly we can clean and after sweep. Khi mà chúng ta sống trong cuộc đời mà chúng ta lại chỉ xoay quanh cái tôi của mình thì chắc chắn rằng là cái đường hướng của cái cuộc đời mình đi nó không thể nào đưa đến an lạc được. Tức là mỗi khi mà chúng ta sống một cuộc đời mà chỉ chạy theo cái tôi thì cái đích đến của chúng ta không thể nào là an lạc được. Với một cái nhận thức mà lúc nào cũng chỉ xoay quanh cái tôi thì chúng ta sẽ không có nhu cầu, chúng ta sẽ không có cái mong muốn nghĩ cho người khác hay là cảm thông cho người khác, hoặc là có thể có được cái sự đồng cảm với người khác. Thì từ việc mà chúng ta không muốn nghĩ cho người khác, không muốn cảm thông, không muốn đồng cảm với người khác, thì lúc nào trong tâm của chúng ta nó chỉ tràn đầy phiền não, và cái kết quả là chúng ta phạm phải từ sai lầm này đến sai lầm khác, tạo lập hết từ ác nghiệp này đến ác nghiệp khác. Cho nên nếu như mà chúng ta hiểu được điều này rồi thì chúng ta mỗi khi mà chúng ta sống trong cuộc đời của mình chúng ta sẽ có những cái giây phút để chúng ta dừng lại, để chúng ta nhìn xem là mình đang vì chúng sinh hay là đang vì mình. Thì nếu chúng ta thực tập điều này, thực tập đi thực tập lại điều này, đến một lúc nào đó trong tâm của chúng ta nó sẽ không còn những cái ý nghĩ xoay quanh cái tôi nữa. Lúc đó chúng ta sẽ cảm thông cho người hơn, hay nghĩ cho người khác hơn, đồng cảm với người khác hơn, và từ đó chúng ta sẽ có thể hướng được đến an lạc hạnh phúc. So similarly, ignorantly we take the poison. The poison take we self, and that's the poisoning is the reason we feel the signal. No other person feels sick. Okay, same that. Thì ở đây có một cái ví dụ để chúng ta có thể dễ hình dung là khi mà chúng ta do là chúng ta thiếu hiểu biết, cho nên là chúng ta ăn uống thuốc độc vào trong người của mình. Thì cái kết quả của việc ăn uống thuốc độc đó nó sẽ đưa đến đó là chúng ta bị bệnh. So Buddha was teach only two words. Nama karche tatai lula tu, chima karche tatai lela tu. Buddha teaching the word and including every day. So that means past life what to do activities, and in future lives you see future lives the thought, behavior, and organs, everything okay or not. That's checking. Khi mà chúng ta nói về giáo pháp của Phật ở một cái bình diện được gọi là bình dân nhất, thì chúng ta sẽ thấy rằng là giáo pháp của Phật sẽ chỉ xoay quanh đúng hai chuyện là đời trước đã làm gì, đời nay nhìn thấy rõ, đời sau sẽ ra sao, đời này nhìn thấy rõ. Có nghĩa rằng là khi mà chúng ta muốn biết rằng là đời trước chúng ta đã sống như thế nào thì hãy nhìn ngay trong những cái điều kiện vật chất, những cái điều kiện sống của chúng ta trong hiện tại. Và nếu muốn biết đời sau của chúng ta cái điều kiện sống sẽ như thế nào thì hãy nhìn ngay rõ những cái gì chúng ta đã làm trong hiện tại thì chúng ta sẽ biết thôi. Then chima karche tatai lela tu, that means next life which the realms will be reborn. Vision, life activities, action, and depends. That's why this very fixed book
this our life is preciousness life, but they have very great responsibility, very risky, very carefully they take off this life. Khi mà chúng ta muốn biết đời sau của chúng ta sẽ ra sao thì sẽ ra sao có nghĩa là chúng ta sẽ sinh về đâu, chúng ta sẽ sinh về đâu, đời sống của chúng ta như thế nào. Thì khi mà chúng ta nhìn ra được điều này, chúng ta thấy rằng là Đức Phật cũng chỉ cho chúng ta thấy cái trọng trách của mình. Mình không phải chịu trách nhiệm với bất cứ ai cả, mình trách nhiệm với chính mình trước cái đã. Rằng là đời sau chúng ta muốn như thế nào thì cái bổn phận của chúng ta phải quay lại và nhìn ngay trong cái hiện tại của mình. Mình phải chịu trách nhiệm cho tất cả gì mình đang làm, bởi vì những gì mình đang làm sẽ đưa đến một cái kết quả trong tương lai. That is why everybody feel and giving like enjoyment and happy. Why? We are very sickness and position, everything is accommodated present life. Okay, that means past lives, good karma. Past lives they align the positive activities. That's reasonly we are very sweet for life. Okay. Chúng ta đều thấy rằng là mình luôn luôn có hai điều, là mình luôn luôn mong muốn được an lạc và không bao giờ mong muốn khổ đau. Cái đó là một cái sự thật và chúng ta khi mà chúng ta nhìn nhận, chúng ta sẽ thấy rằng là mình chỉ muốn an lạc và không muốn khổ đau. Tuy nhiên là mình phải hiểu rằng là tất cả những cái an lạc trong đời này của mình, nó là kết quả từ những việc phước thiện trong quá khứ. Thì từ đó chúng ta thấy rằng là mình phải có trách nhiệm sống phước thiện ở ngay trong hiện tại để đời sau của chúng ta được an lạc. One thing I humbly request you are also brother, sister, parent, everybody. Just don't forget only limit this prison life. This sweet life is the next life until the enlightenment, Buddha. Until that time we need that life. So for that, about this life, we construction, building the equivalence purpose. That's a meaningful. Thì có một cái điều mà thầy muốn thỉnh cầu tất cả mọi người, tất cả những ai có duyên với thầy và nghe được những điều này, rằng là chúng ta đừng bao giờ bỏ quên cái hiện tại của mình. Tại vì đời sau của chúng ta nó sẽ được dựng xây dựa trên cái đời này của mình. Hay nói cái đời này của chúng ta là nền tảng của đời sau. Và chừng nào mà chúng ta vẫn chưa chứng Phật đạo, chừng nào chúng ta vẫn chưa chứng được vô thượng Bồ đề, thì chúng ta luôn luôn cần những cái đời sống được an lạc và hạnh phúc, cho dù là một đời hay cho đến cả trăm đời, cả ngàn đời sau cũng như vậy. Cho nên là ngay trong giây phút hiện tại này, ngay trong cuộc đời hiện tại này, chúng ta cần phải từng bước xây dựng đời sau, xây dựng an lạc cho đời sau. So past life positive, virtue and merit accumulation, grace and vision. Your every day against fulfilling human beings sweet life, both through and you are also to concentration, focus and expectation, and through most effortly and past lives both through grace through and through the Buddha blessing through, you are great upgrade then and then. That is true things. Ở đây chúng ta thấy rằng là do bởi đời trước của chúng ta đã sống phước thiện, tạo lập ra được rất nhiều công đức, cho nên hiện tại chúng ta mới sinh ra có được mọi thứ như ý, có được thân người quý báu và mọi thứ dường như rất là tốt đẹp đối với chúng ta. Như vậy thì chúng ta phải thừa thắng xông lên, nghĩa là đời trước mình đã như vậy rồi, đời trước mình đã sống phước thiện rồi, đã sống công đức rồi, thì đời này mình lại phải nỗ lực gấp đôi gấp ba để cho đời sau lại càng tốt đẹp hơn nữa, lại càng như ý hơn nữa, lại càng có mọi sự thiện hảo hơn nữa. So even we have surpassed like positive activities, grace, and the three jewels, the blessing with we. Even so we are not the effort, we are not a concentration, we have not expectation. There's no chance.
Cho dù là chúng ta có rất nhiều công đức trong quá khứ, và cho dù là chúng ta đã có những cái phước duyên, có được cái sự gia hộ của Tam Bảo, nhưng nếu như mà chúng ta không nghĩ cho đời sau, chúng ta không nghĩ cho đời vị lai, thì sẽ không thể nào có một cái đời vị lai tốt đẹp được. That is why this vision lifetime is everybody very chanceful life, and everything is livable. Our life is a great opportunity. That is times we are always use the three bells, and they pray and chanting and meditate, and that is the Buddha follower always that's our self responsibility. And that's dharma is the Buddha dharma is the universal, the very powerful and activeness of all the sentient. Cho nên chúng ta cần phải nhìn nhận là đời này chính là cái cơ hội để chúng ta dựng xây an lạc cho đời sau. Khi mà chúng ta đã có được cái đời người này trong thân người này rồi, thì đây chính là cái cơ duyên to lớn của chúng ta. Và chúng ta dựa trên cái cơ duyên to lớn này, chúng ta cần phải khai thác nó một cách triệt để, bằng cách là chúng ta sẽ quy Tam Bảo, chúng ta sẽ tụng kinh niệm Phật, chúng ta sẽ hành thiền, chúng ta sống một cái đời sống thiện lành, một đời sống thiện hảo của người Phật tử, và chúng ta có trách nhiệm với chính mình và người khác. Chúng ta luôn luôn phải hiểu rằng là cái ân đức của Tam Bảo là vô cùng to lớn, luôn luôn dõi theo chúng ta, luôn luôn hộ độ cho chúng ta. So, and today is the last times we are start to Greentar little teaching. There's purpose my teacher also, sponsor also, but properly we cannot go last time, and again we going to and the Greentar teaching. Hôm nay thì chúng ta sẽ một lần nữa tìm hiểu về lục độ mẫu Tadasan. Lần trước thì thầy cũng đã có thử giảng rồi, nhưng mà chỉ giảng cho một số anh chị em thôi, và cũng hình như là cũng không được trọn vẹn lắm, cho nên là bữa nay thì thầy sẽ giảng nó một cách trọn vẹn hơn về lục độ mẫu. The Grintara is the embodiments of the three jewels Grintara. Grintara is the million darkly encoding the nature of Grintara. And it guys 21 Tara is including only one Grintara. Okay. That is why Grintara is 3 times limitless Buddha's mother. Or all the sentient beings, 6 realms, sentient beings of mother. Okay. So who want to anything say expectation and the purpose and the approval purpose, and everything is a cancer. But that approval is purpose is need to take approval. Approval means without sacrifice. Okay. Khi mà chúng ta nhắc về lục độ mẫu hay là Tadasan, thì chúng ta luôn luôn phải đầu tiên phải hiểu rằng là Ngài chính là hiện thân cho Tam Bảo Phật Pháp Tăng. Khi mà chúng ta nghĩ rằng là trong tam thiên đại thiên thế giới này sẽ có hàng triệu các vị Dakini, tức là các vị mà Thi Du Mẫu, thì các vị đều hội tụ ở nơi lục độ mẫu. Là khi mà chúng ta nói đến 21 vị thánh độ mẫu, 21 vị Tara, thì cũng gom tụ lại ở nơi lục độ mẫu, tức là Tadasan. Có thể nói rằng là lục độ mẫu hay Tadasan, Ngài là mẹ của 3 đời chư Phật, vô lượng chư Phật trong 3 đời, thì Ngài chính là mẹ của vô lượng 3 đời chư Phật, cho đến tất cả chúng sinh trong 6 nẻo. Và nếu như người nào mà có những cái ước nguyện, những cái sở cầu mà nương tựa nơi Ngài, thì đều có thể được viên thành một cách trọn vẹn. Tuy nhiên cái chuyện mà viên thành ở trong đạo Phật của chúng ta phải hiểu rằng là sự thành tựu mà không có dấu ấn của bản ngã, sự thành tựu mà không có dấu tích của bản ngã, hay là gọi là vô ngã viên thành. And in our Buddhism has two kind of the deities, and one of the gents deities, one of the women deities.
The woman that is Green Tara talking. Okay. So Green Tara is the same to present our mother how to careful to the mother child. Same to all the 6 realm sentence being very forcefully and focus, take to the focus, concentration, responsibility. But vision our mother is very take careful to the children, but they are selfish and desirable and the partiality. That's why they are not to move the from samsara. Okay. That's without cloud cannot freedom. That is why they are thinking is the service. That is why the green Tara is properly removed, and similarly the 15 moon wisdom body. They have not service, they have not desire, they have not sort of hopeful. That's the only one. All the non-stop 1 second, then take careful all the sentence on how to remove from samsara. Khi chúng ta nói về bổn tôn thì chúng ta sẽ có 2 nhóm bổn tôn được phân làm dựa trên thân tướng, tức là thân tướng nam và thân tướng nữ. Thì Lục Độ Mẫu là ngài thuộc về các vị bổn tôn mang thân tướng nữ, bởi vì ngài là hiện thân cho người mẹ, một người mẹ hết lòng tận tụy chăm sóc cho con mình trong xấu nẻo. Gọi là ngài Thánh Độ Mẫu đối với lại chúng sinh trong xấu nẻo, ngài giống như một người mẹ hết lòng hết dạ, lúc nào cũng tận tụy chăm sóc con mình. Tuy nhiên là nếu mà so với ngài thì những người mẹ trong cái luân hồi này sẽ có một cái điểm không bằng ngài. Đó là những người mẹ trong luân hồi này thường là chăm sóc con, tuy rất tận tụy, tuy rất là yêu thương con, hết lòng hết dạ chăm sóc con mình, nhưng mà lại dựa trên sự ích kỷ, lại dựa trên sự toan tính, lại dựa trên sự vô minh để mà chăm sóc con mình. Cho nên là muốn con mình nó tốt nhưng mà thường kết quả nó lại là xấu. Trong khi đó đối với lại mẹ Tara hay là Thánh Độ Mẫu thì câu chuyện sẽ rất khác. Bởi do ngài giống như là ánh trăng thu, ánh trăng mùa thu, ánh trăng 16, vô ngã, vô chấp, vô dục, vô độc. Ngài tận tụy hết lòng chăm sóc cho đàn con thơ bằng một cái tâm thức vô ngã, vô chấp, vô dục, vô độc như vậy. Cho nên cái mục tiêu của ngài luôn luôn đưa đến đó là giải thoát cho chúng sinh. So in present life, the mother also very kindness and very graceful in our life. Without parent, without father, mother, in our lives cannot in the human realms standing. We cannot see in our looking in the human realm anything cannot bigger. So our parent is so graceful, but that mass gracefulness of Green Tara. So our parent is the two master graceful for other life, but they are under the samsara. They are always unhappy, unclean, uncomfortable, very sickness. But we understand, we cannot directly see them clean, but they are really feel the very sickness. But what to do we? We have no idea. But only once we have the option, and we truly, secretly, and sincerely refuse the Green Tara and propose the Green Tara, and from Green Tara and place through all the enlist our mother and be saved, remove the from suffering samsara. That is our one of the. Okay. This is profoundly Buddhism traditional and refuse and arise of Buddhism. Thực ra khi mà chúng ta nhìn cái người mẹ trong cuộc đời này của chúng ta sẽ thấy rằng là người mẹ luôn luôn là người hết lòng hết dạ với chúng ta. Có thể nói rằng là người mẹ là người từ mẫn nhất đối với lại chúng ta. Nếu như không có cha mẹ thì đời này của chúng ta rất khó để có thể tận dụng được cái đời quý báu này. Hay nói cách khác, có đôi khi là nếu mà không có cha và mẹ thì coi như đời mình là coi như bỏ qua một bên, bỏ phế một bên, không thể nào phát triển được, không thể nào mà chúng ta có thể lớn lên được.
Cho nên đối với chúng ta thì cha mẹ trong hiện đời rất là cao quý. Nhưng mà ở đây á, thì mẹ Tara lại có một phần cao thượng hơn. Cao thượng hơn ở đây bởi vì mẹ Tara không còn chịu sự chi phối của luân hồi khổ nữa. Trong khi cha mẹ hiện đời này của chúng ta ít nhiều thì vẫn còn nằm trong vòng sinh tử. Chẳng hạn như cha mẹ rất là muốn sống đời đời để mà chăm sóc cho mình. Nhưng mà làm sao có chuyện đó được? Cha mẹ đời này của chúng ta rồi cũng sẽ phải già, cũng sẽ phải bệnh, cũng sẽ phải chết. Và có nhiều cái bệnh ở bên trong cha mẹ đâu có nói mình. Có những cái đau đớn, những cái tổn thương bên trong cha mẹ không có nói mình. Cứ thế mà chôn giấu trong lòng cho đến ngày cha mẹ lìa bỏ cuộc đời này. Nhưng mà chúng ta thấy rằng là ở đây chúng ta thấy rằng là cha mẹ hiện đời của chúng ta tuy rất yêu thương chúng ta, nhưng là bởi do vẫn còn nằm trong vòng sinh tử, cho nên sẽ không giúp cho chúng ta ra khỏi cái vòng sinh tử được. Còn đối với lại Thánh Đồ Mẫu hay là mẹ Tara thì bởi do Ngài đã bước ra khỏi sinh tử rồi, và cái mục tiêu của Ngài xuất hiện, cái mục tiêu hiện diện của Ngài trong cuộc đời của chúng ta là đưa chúng ta ra khỏi sinh tử. Thì từ đó chúng ta mới hiểu được cái nhìn của chúng ta về Thánh Đồ Mẫu như thế nào đúng theo tinh thần của Phật giáo, và tại sao chúng ta cần phải quy y, tại sao chúng ta cần phải phát Bồ Đề Tâm là như thế. So we are only just like hearing that's Buddhism teachings the world. Only hearing, only learning, only teaching, not enough. That's perhaps, and then after then to must focusly contemplating our self-individual, and then arising who must our sincerity and sacrificing, and who must the supreme awareness the improving. That is depending on supreme awareness. From thence the beginning to compassion and love and joyful and equality. That four section, four signal is including Buddha, all the Buddha, body, speech, mind, quality, activities, education is including that as four signal. Là người con Phật thì chắc chắn là chúng ta đầu tiên là cần phải học các giáo lý gọi là học Phật. Nhưng mà nếu mà chúng ta chỉ học Phật thôi á, thì nó chưa đủ, mà chúng ta cần phải đưa vào trong cái sự quán chiếu, trong cái sự tư duy thẩm thấu, thấm thía, cho đến lúc nào đó chúng ta thật sự nhận thức rõ được cái vai trò của những giáo lý này trong cuộc đời của mình và chúng ta tiến tu trên đạo lộ. Thì để làm được điều đó thì chúng ta không bao giờ được quên tứ vô lượng tâm, đó là tâm từ, tâm bi, tâm hỷ và tâm xả. Có thể nói là tứ vô lượng tâm hàm chứa tất cả các giáo lý từ nơi thân, khẩu và ý của Phật. Và đây là giáo lý rất là quan trọng. Chúng ta phải luôn luôn nhắc nhở bản thân mình. Thought and contemplating the only reason, practice and learning, meditate, that is the only formality. Just like without salt, any items and not putting the soup, and soup is not tasting, okay? Same like that. Nếu như mà chúng ta không có sự quán chiếu, chúng ta chỉ có học rồi chúng ta lập tức là vội vàng chúng ta đưa vào trong cái sự tu học của mình á, thì lúc đó cái sự tu học của chúng ta nó sẽ không có kết quả. Nó giống như là để mà chúng ta nấu một cái nồi súp á, thì không phải là chúng ta cứ chuẩn bị hết nguyên liệu xong chúng ta cứ cho thẳng vào trong nồi, xong rồi chúng ta không bật lửa, chúng ta cũng chẳng khuấy gì, chúng ta không nêm nếm gì, sau đó họ cứ vậy rồi cảm thấy khét rồi đem ra mà ăn thì làm sao mà ăn ngon được. Cho nên là chúng ta phải hiểu được cái vai trò của việc là tư duy quán chiếu thẩm thấu được giáo lý. That is why first of all we are Buddhism follower. Otherwise the practice, meditate, refuse, pray, chanting, and that is also dependence arising the Bodhicitta and sincerely refuse. And for the refuse and for the arising the Bodhicitta, first of all, understanding and recognize that that's an objective. That's me.
without understanding meaning, we cannot think, we cannot start arising that's our option. Như vậy ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta là Phật tử, thì ngoài cái chuyện mà chúng ta nghĩ rằng là mình là Phật tử thì mình sẽ phải có cái chuyện là tụng kinh niệm Phật ra, thì luôn luôn phải nhớ là chúng ta cần phải quy y và phát Bồ Đề tâm. Và muốn làm được cái điều đó thì đầu tiên là chúng ta phải có một cái nhận thức đúng. Tại vì nếu như không có nhận thức đúng, vậy là chúng ta đã không đúng ngay từ đầu. Không đúng ngay từ đầu thì cái kết quả khó mà đúng được lắm. That's arising the Bodhicitta and so the refuse is the Buddhisms have the different types the section and Hinayana, Mahayana, Vajrayana. And Hinayana vow is just the practice and the morality and the pathful, the feeling, pathful on suffering love. And that how to remove the from suffering themselves, feel not the others suffering. And Mahayana vow is then seem to wish the suffering feels our life and other life is the same feeling. That is why not only and the practice our life self. Equality every English mother how to remove from suffering myself. That's feeling and that's about and that's arising the Bodhicitta is the Mahayana. And the Vajrayana traditional vow is all over the visual and that's how many capacity in the world. That's everything is without doubt. That's mandala, deities, dhatu, everything is the Bodhisattva Vidyadhari. That's a nature. That is not transgress. Ở đây khi mà mình nói về quy pháp Bồ Đề tâm thì đầu tiên là chúng ta phải biết rằng là giáo lý của Đức Phật thì sẽ có rất là nhiều hệ thống. Tụ chung lại thì chúng ta sẽ có tam thừa, thì gọi là thừa nguyên thủy, thừa phát triển và thừa kim cương hay là kim cang thừa. Thì đầu tiên là thừa nguyên thủy. Thì khi mà chúng ta tìm hiểu giáo lý về thừa nguyên thủy, chúng ta sẽ thấy rằng là giáo lý của thừa nguyên thủy sẽ tập trung vào việc giải thoát giới, có nghĩa là hướng nhiều vào trong cái sự giải thoát của cá nhân mình. Có nghĩa là tôi không biết là tôi có cứu được ai không, nhưng đầu tiên tôi phải cứu tôi cái đã. Đầu tiên là tôi phải tự xử lý những vấn đề của tôi cái đã, thì sau đó tôi mới có thể nghĩ được đến cái chuyện là giúp được cho người khác. Có nghĩa là sẽ tập trung vào bản thân và đi kèm đó là việc giải thoát giới. Tuy nhiên là hệ phát triển thì lại nhìn nhận rằng là nếu như lúc nào cũng chỉ chăm vào bản thân mình thì không có được, tại vì không phải là chỉ có mình đau khổ, có đôi khi là mình chỉ đau khổ một phần thôi, nhưng mà chúng sinh khác thì lại đau khổ gấp 10 lần, gấp cả 100 lần như thế nữa. Thì họ nhìn nhận được cái tác động của tất cả những chúng sinh khác đối với lại bản thân mình, cho nên là thừa phát triển lại đề cao về Bồ Tát giới. Thế là một bên thì làm việc thầy giải thoát giới, còn một bên là đề cao về Bồ Tát giới. Còn đối với lại kim cang thừa và mật giới thì lại luôn luôn duy trì một cái nhận thức rằng là tất cả mọi hữu tình chúng sinh, không phân biệt nha, tất cả mọi hữu tình chúng sinh thì chắc chắn đều là sự hiện bày của Mandala, của Bổn Tôn, của chư Phật, chư Bồ Tát. Có nghĩa là trong mắt của một hành giả kim cang thừa là cái người đối diện đã là một vị Phật rồi. Cái người đối diện đã là một vị Phật rồi. Cái đó là cái bản chất của chúng sinh rồi. Cái bản chất của tình chúng sinh đã là Phật rồi, không cần phải thay đổi gì hết. So just like example, the Hinayana is 2 GB and Mahayana is 3 GB, Hawaiian 3 GB, and Vajrayana is 4-5 GB capacity. So the Vajrayana is the famous and who benefits in the world all the sentiments without the partiality. That is why we are now this century is the Vajrayana Dharma practice traditional and century. That is why we feel self very happy. Okay. Nếu như mà mình nhìn nhận các cái thừa theo kiểu là các cái băng thông của internet, cái băng thông của internet chẳng hạn như là hệ nguyên thủy thì chỉ là 2 GB một giây, 2 GB một giây, còn hệ phát triển là 3 GB một giây, nhưng mà lên đến hệ kim cang rồi, kim cang thừa thì lại là 4 hoặc là 5 GB một giây.
nghĩa là tốc độ truyền dữ liệu nó nhanh hơn rất là nhiều do cái băng thông nó rộng hơn. Thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy rằng là kim can thừa mang đến cái sự giải thoát, nó phổ quát hơn, nó bao la hơn, nó rộng lớn hơn, và chúng ta với cái địa vị là một hành giả kim can thừa thì chúng ta cảm thấy hoan hỷ về điều này. So in Vajrayana traditional, they have not said, they have not caste, they have not the women and gents, the younger, aged, not dependent. Every being same, but depending the thinking. That personality and personality once coming up, the thinking is that's not very congested. That's exclusive. Then the 4 GB is a very big space or capacity. So this time is like the Buddha Vajrayana traditional season is very much to benefit every sentient being. Every sentient being can success like easily they both marry, and that's a fortunate lifetime. Thì ở đây chúng ta thấy rằng là kim can thừa thì sẽ không có quan tâm đến giới tính, không quan tâm đến độ tuổi, không quan tâm đến sắc tộc, không quan tâm đến bất cứ những cái gì mà trong thế gian chúng ta dùng để chúng ta phân định. Bởi vì trong một cái băng thông rộng lớn như vậy thì tất cả chúng sinh đều được chứa đựng trong đó, chứ không phải là chỉ có những chúng sinh được chọn, những chúng sinh đặc biệt thì mới được vào trong cái băng thông rộng lớn đó, mà cái băng thông rộng lớn đó sẽ chứa đựng được tất cả chúng sinh. Cho nên từ đó chúng ta nhìn nhận rằng là kim can thừa có một cái nhận thức rằng là tất cả hữu tình chúng sinh đều có cái quyền được an lạc, tất cả hữu tình chúng sinh đều có thể được an lạc và sẽ đạt được an lạc nếu như họ tu trì đúng đắn. So this the Vajrayana traditional times we utilize our every devotee organs and 5 skandha, every used to for purpose the dharma activities. That is wise. And this the Vajrayana dharma traditional century, we can use every property and so we how much arrange that's virtue visual things that is without major line we can utilize the dharma purpose how much possible. So that is not useless. That is the put the seed on the virtue lens. The 3 joys is the virtue. There is no transaction. There is not sort of changing. That is not impermanent. That is the immortal. Fixed. How much possible we put the seed there? That must our lives, present lives can benefit receive. And so especially then the next lives that's they automatically can receive that until the enlightenment. Okay. Giờ đây chúng ta thấy rằng là giáo lý kim can thừa sẽ kêu gọi chúng ta sử dụng ngay cái thân của nơi mình, sử dụng ngay cái 5 uẩn ở nơi mình, tất cả các giác quan ở nơi mình và hướng tất cả những cái này về với pháp, tất cả đều hướng về với đạo pháp. Và tất cả mọi tài sản, tất cả mọi của cải, tất cả mọi cái hưởng thụ, tất cả mọi cái thiện phước của chúng ta đều được sử dụng thuận với pháp. Thì cái việc này nó giống như là chúng ta gieo hạt vào trong một mảnh đất tốt để cho cái hạt đó nó sẽ phát triển thành một cái cây rất là tốt. Thì cái mảnh đất tốt đó của chúng ta chính là Tam Bảo. Tam Bảo là một vùng đất màu mỡ, không hề có sự thay đổi, không hề có sự xói mòn, không hề có sự biến chất, mà vẫn luôn luôn như vậy nuôi dưỡng những cái hạt giống lành cho chúng ta. Thì từ những cái hạt giống này, hạt giống lành này thì không chỉ là đời nay chúng ta được an lạc, mà đời sau chúng ta cũng được an lạc và luôn luôn được an lạc cho đến khi chúng ta chứng thành vô thượng Bồ đề. So between women of our European society, sometimes somebody they have feeling, oh, I want to do something, but we have no capacity,
we have no property. But especially property is our the organs, body, speech, mind. The mind through feeling the positive, and speech is positive speech, and the body, the action is very light, and to others see, speak, looking, sitting. That's everything is a positive thing, action, and that is for other very happy. That's them happy, and that is their success, the accumulation. So their through is naturally generosity and naturally accumulation, success. Even we have the property, then with positive mind through and polite speak through, and there we are how much possible generosity, positive objective, the purpose, and so we generosity and donation, and that's both things not wasted, or the finally very precious life that not wasted, and that's a property is not wasted. That's meaningful in this life, very sweet world. We can live long life, and so after next life is the then the very supreme, super fine sort of life we can find. Like the when we put the seed very mature and ripe seed, and next time sort of grow, and we receive the very final result. Otherwise, we see the very unmature sort of the seed, and that's the only expectation. That's cannot the plant cannot fall grow. Okay, that's a simple. Thì ở trong loài người chúng ta, trong xã hội chúng ta sẽ nghe có một số người họ sẽ nghĩ, hoặc là thậm chí họ nói rằng là thực ra là tôi cũng muốn làm thiện lắm, nhưng mà tôi không có đủ sức. Thì tại sao lại không đủ sức? Thực ra là sức thì lúc nào mình cũng có hết, ở nơi thân, khẩu và ý của chúng ta. Ý của chúng ta nghĩ thiện, miệng nói lời thiện, thân làm việc thiện, hoặc là từ cái cách đi, đứng, nằm, ngồi cho tới cái ánh mắt mà chúng ta nhìn người khác. Chẳng hạn như một cái ánh mắt nào đó chúng ta nhìn mọi người á, lúc nào cũng đi kèm với một cái sự nhẹ nhàng và an lạc. Thì đó nghĩa là mình đang vận dụng chính cái sức của mình, và từ đó mình có thể thực hiện được các cái thiện pháp trong cuộc đời của mình. Cho nên không phải là tôi không có sức làm thiện đâu, thực ra là cái sức của chúng ta luôn có. Rồi đến những cái tài sản của mình cũng có thể tùy theo cái khả năng, tiền bạc của mình, tài chính của mình, sự sản của cải vân vân, mình tùy theo cái khả năng của mình hoan hỷ, mình bố thí, mình cúng dường, mình làm các việc từ thiện, phước thiện cho xã hội vân vân. Thì nếu như chúng ta sống một cuộc đời như vậy thì chắc chắn rằng là chúng ta sẽ không có uổng phí cái kiếp người của mình, và thậm chí cũng không uổng phí những cái tài sản mà mình có trong cái cuộc đời này của mình. Và điều đó nó chắc chắn nó sẽ đưa đến những cái đời sống an lạc cho mình, và đời sau cũng sẽ đảm bảo được an lạc. Giống như việc là khi mà chúng ta gieo hạt vào trong một cái mảnh đất màu mỡ, thì chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm rằng là ngày sau cái cây đó nó sẽ mọc lên một cái cây cao lớn. Còn nếu mà bây giờ cho dù hạt giống có tốt cách mấy, nhưng mà mình lại phí phạm nó, mình lại gieo vào trong một cái mảnh đất cằn cỗi, thì làm sao mà chúng ta có thể hy vọng rằng là nó sẽ lên một cái cây lớn được? That's why we are these very precious lifetimes. We are positive activities that is this dharma purpose. That's a positive activities through and all the Buddha in that's attending the enlightenment. Everybody have that some basis. Everybody have the Buddha nature, but we are correcting the accumulation and by through the positive activities. Then that is human being responsibility. Thì cái đời người quý báu này của chúng ta, mà nếu như chúng ta muốn tận dụng nó một cách triệt để, một cách gọi là tốt nhất, thì không gì hơn đó chính là chúng ta tận dụng nó với Phật pháp. Bởi vì rốt ráo cái con đường này đó chính là Phật quả. Tất cả chúng ta đều có Phật tánh,
nhưng mà do bởi là chúng ta đã nhiều đời sống bất thiện cho nên chúng ta bị tầng tầng lớp lớp những cái che chướng nó che đậy lại, cho nên chúng ta không thấy được Phật tánh đó, chúng ta không khai thác được Phật tánh đó. That is why we are everybody respectfully and with so devotionally they refuse the three wells. Three wells is our permanent solution and permanent guardian and permanent support. All things the three wells. Okay. So we these times we find the preciousness life and we once again feel and remember the three wells. That is a most unaccountable virtue we can success. Do đó mà chúng ta phải luôn luôn nhắc nhở mình về cái việc là chúng ta quy Tam Bảo. Tam Bảo có thể được gọi là cái nơi chở che, cái mái nhà chở che muôn đời cho chúng ta, là tài sản muôn đời của chúng ta, là cái mảnh đất muôn đời của chúng ta. Thì đời này chúng ta đã có được thân người quý báu rồi, thì chúng ta phải nhắc nhở mình về việc quy Tam Bảo để cho nó quen trong cái tâm thức của mình, nó có hình thành một cái sự quen thuộc, để kể cả đời sau cho dù như thế nào chúng ta cũng luôn hướng về Tam Bảo, bởi vì nơi đó là cái nơi chở che muôn đời cho chúng ta, là tài sản muôn đời của chúng ta. That's why against we are everybody repeat to refuse the prayer. Okay, and the common session refuse the prayer and word as the re-transmission, and so then so you are everybody revise. Và đó là lý do tại sao mà khi mà chúng ta tu trì về Thánh Độ Mẫu thì luôn luôn phải bắt đầu bằng câu kệ quy Tam Bảo, luôn luôn bắt đầu bằng câu kệ quy. Và trong mỗi ngày của chúng ta, trong thời khóa công phu của mình thì phải luôn luôn có câu kệ quy, và thầy sẽ khẩu trì chúng ta có câu kệ quy đó thì chúng ta có thể trì tụng vào trong cái thời công phu mỗi ngày của mình. Lama la kiếp su chiu sangye la kiếp su chiu chua la kiếp su chiu yedun la kiếp su chiu lama la kiếp su chiu sangye la kiếp su chiu chua la kiếp su chiu yedun la kiếp su chiu lama la kiếp su chiu sangye la kiếp su chiu chua la kiếp su chiu yedun la kiếp su chiu om tare tuttare ture swaha om tare tuttare ture swaha om tare tuttare ture swaha. Lama kiếp su chiu, that means first of all, we are refused to the Guru. Without Guru, they have not, unless the Buddha, not accepted Buddha attainment people. That's all. Unless the Buddha also, they refuse and sort of follow Guru teaching and advice and practice the six perfection of paramita, and then they are especially maintain the ethical discipline and then generosity, and then that too they attending the Buddha. Câu đầu tiên là Lamala Kapsucho. Câu này có nghĩa là con xin quy nơi đạo sư, con xin quay về nương tựa nơi đạo sư. Nghĩa là ở đây chúng ta thấy đầu tiên là chúng ta phải quy nơi người thầy của chúng ta, nơi bậc thầy của chúng ta. Bởi vì nếu như không có người thầy, không có bậc đạo sư thì kể cả chư Phật cũng không thể nào chứng đạo được. Chỉ khi đi theo các bậc thầy để mà tu học, đi theo các bậc đạo sư để mà tu học, chui rèn lục độ ba la mật, dần dần các vị mới có đầy đủ công đức để cuối cùng các vị ngồi dưới
cội Bồ đề và hàng phục ma quân, chiến thành vô thượng Bồ đề. So, attending the Buddha who, but Buddha means that not the personality name. That is one of the wisdom body. After every clearing this obstruction and deformment and elusivity and desire, the samsara, every samsara feeling is the death crossing and remove from them just like 15 monks. Only wisdom body, they have not any doubt, confusion, and anything. That's always happiness, freedom. But we are not very concentrated. We are not very tight in bed from the desire. That is why we are everybody rejoice, follow and dharma, and from we remove the depth samsara. That is. Thì khi mà chúng ta nghe đến chữ Phật, chữ Phật Đà hay là trong tiếng Phạn là chữ Buddha, chữ Phật này không phải là một tên riêng mà là tên để chúng ta gọi về một cái trạng thái phẩm đức rất cao thượng. Tức là khi tất cả mọi phiền não, tất cả mọi che chướng, tất cả mọi cái lăng xăng xáo động của luân hồi đã không còn nữa, thì lúc bấy giờ Phật quả hay là Phật tánh sẽ được hiện bày giống như trăng rằm giữa một bầu trời quang mây, bầu trời không có mây mà trên đó chỉ có khoảng trăng thôi. Thì chúng ta gọi cái trạng thái đó là Phật, là sự an bình, là sự tĩnh tại vô thượng. Thì cái đó là cái trạng thái được gọi là giải thoát hay là niết bàn hay là Phật quả. Thì sẽ khác với chúng ta là chúng sinh trong luân hồi, chúng ta nào còn tham sân si vân vân. Thì chúng ta phải nhìn được cái sự khác biệt giữa chúng ta và Phật để chúng ta có một cái khát vọng để chúng ta bước ra khỏi cái dòng sinh tử này, siêu vượt khỏi luân hồi này và chứng thành Phật quả. The Buddha and nature haven't there's any six desires or signet. Even the Buddha nature have the six desires that they feel any times the selfish and partiality and anything that doubt conflict, but they almost completely crossing from the samsara plane. That is why there seems five wisdom commanded and omniscient supreme awareness. Khi mà chúng ta nói về Phật thì đó là một trạng thái không có phiền não, không có vọng tưởng, không có vô minh, không có tham, không có thân, không có sân, không có si, vân vân. Ở nơi Phật thì ngay đến cả cái tên luân hồi cũng không còn, muốn chi là những dấu tích của luân hồi. Thì ở nơi Phật thì chỉ có duy nhất một thứ thôi, đó là nhất thiết trí. Buddha, they have attending Buddhahood, but which the reasonly Buddha attending the Buddha. Buddha attending the Buddhahood and dependent dharma. Okay, but dharma is, what is the dharma? Dharma is normally positive activities. Body, speech, mind, under the 10 words, positive, easily. Even we are all round life, positive activities are under the 10 virtue. That is dharma. Two other benefits that thinking, that's dharma. Dharma is not outer sex, okay? And that is the one of the chance success the accumulation. After complete maturing the accumulation and both merit and attending the Buddha, that is a necessary. Okay. Thì sau khi mà Đức Thế Tôn ngài chứng thành Phật quả hay là đạo quả vô thượng Bồ đề thì lúc bấy giờ ngài đã tuyên thuyết diệu pháp hay là tôn pháp hay là pháp bảo. Thì diệu pháp là gì? Là con đường tu dưỡng thân khẩu ý, và cụ thể ở đây đó chính là thập thiện nghiệp, là 10 việc lành ở thân khẩu ý của chúng ta. Nếu như mà một người có sự trui rèn qua thập thiện
Thì lúc bây giờ mỗi một ý niệm của người đó đều hướng về pháp. Người này khi dù chỉ tụng một câu kinh, trì một câu chân ngôn, nhưng mà chỉ như vậy thôi đã rất là trọn vẹn nghĩa lý, rất là trọn vẹn công đức rồi. Then dharma is especially that we can understand one of the subject and philosophy, scripture. All the scripture is including the six perfection of paramita. Okay, perfection of generosity, perfection of the ethical discipline, perfection of the passion, perfection of the intuitus. So then perfection of the meditative progress, perfection of the wisdom. That is also. Và có một cái cách trình bày về diệu pháp, một cái cách khác để mà trình bày diệu pháp, đó chính là hệ thống của lục độ ba la mật hay là 6 pháp ba la mật, bao gồm có xả thí ba la mật, trì giới ba la mật, kham nhẫn ba la mật, tinh tấn ba la mật, thiền na ba la mật và bát nhã ba la mật. So that is only can practice Buddha, Bodhisattva, Bidadari. We feel like that, not that. Everybody hope and our expectation is freedom, happiness, life. Okay. For that, everybody individually can practice individually the six perfection. That is one of the human beings' preciousness lifetimes, one of the rule of success. Chúng ta mỗi người đều mong muốn có được giải thoát và an lạc, cho nên đó là chắc chắn rằng là chúng ta đều có thể tu tập được lục độ ba la mật. Nên là thực ra lục độ ba la mật không phải là khó, nếu như thực sự là chúng ta muốn hướng đến sự giải thoát và an lạc. Bởi vì với cái việc mà chúng ta mong muốn hướng đến giải thoát và an lạc thì chắc chắn chúng ta có thể tu tập được về lục độ ba la mật. Cho nên đây chính gọi là cái đại cương hay là cái đường hướng tu tập của chúng ta. So Buddha Dharma is just like example one of the mobile, okay? One of the mobile pawn, okay? The pawn is the outside one piece, but inside the many pawns, same that's a capacity. Not only Buddhism, not only absolute activities, not only that. From the samsara, from our lives, the samsara life, and until the enlightenment, everything including that. But we not need to understanding that something. Khi mà chúng ta nghĩ về Phật hoặc là khi mà chúng ta nghĩ về Pháp thì chúng ta nên nghĩ về Phật bảo và Pháp bảo giống như là hình mẫu, giống như chiếc điện thoại của chúng ta. Khi mà mình cầm trong tay cái điện thoại á, thì thực ra cái mà chúng ta quan tâm nhất nó chỉ là cái điện thoại này nó có chức năng gì và mình có thể tận dụng được chức năng đó như thế nào, sử dụng nó ra làm sao thôi. Chứ không một ai mà lại nghĩ rằng là nó lên hình là tại vì nhờ cái linh kiện này nối với cái linh kiện kia. Mặc dù là trong cái điện thoại của chúng ta là có bao nhiêu là linh kiện trong đó, nhưng mà cái mà mấu chốt của chúng ta khi mà chúng ta cầm lên cái điện thoại chỉ là xài được hay không xài được, chấm hết. Thì thực ra Phật Pháp cũng như vậy thôi. Phật Pháp thì bao hàm tất cả mọi lĩnh vực, từ trong một cái đời sống luân hồi đến một cái đời sống niết bàn, bao hàm hết. Nhưng mà cái mà chúng ta mong muốn đến là chúng ta có thể khai thác được chỗ nào ở nơi Phật Pháp, chứ chúng ta không cần phải tìm hiểu là trong đó sẽ chia là bao nhiêu phần. Giống như cái điện thoại, không cần quan tâm trong đó là bao nhiêu linh kiện. Tôi cầm cái điện thoại lên, tôi chỉ quan tâm là tôi sử dụng nó được hay là không thôi. So then Buddha, Dharma, Sangha. And the Sangha means then how many scripture and philosophy and then subject, how much the Buddha, every 4,000 Buddha, Dharma, Skandha. So that is also there's a learning, practice, and resource and contemplating to easily, practically utilize the life, and that is means Sangha. Và kế đến là Tăng Bảo.
Thì ở đây chúng ta thấy rằng là Đức Thế Tôn Ngài đã truyền dạy rất là nhiều những cái chủ đề, những cái kinh văn, lời dạy và được gom tụ lại thành 8 muôn 4.000 pháp môn, tức là 84.000 pháp môn, cái con số rất là lớn. Thì ở trong Tăng Bảo là gì? Là những bậc mà đã đưa tất cả những pháp môn này vào trong cái sự tu học của mình thông qua việc lắng nghe, quán chiếu và tu tập cho đến khi có sự thực chứng về những điều này, thì đó được gọi là Tăng Bảo. But you are just in conclusion. We have no time. That's also practice training, learning. That's normally everybody think like. But that is a don't worry. We everybody sangha, but sangha is the two depends the idol. Okay, so you are just like the dressing sangha, and you are also undressed sangha. Okay, civil. But naturally, our mind conscience and concept feeling is natural Buddha. Shiva. Okay, that's understanding or not understanding, only different. Thực ra khi mà chúng ta nghe đến cái chuyện mà thứ nhất là kinh văn thì dạy nhiều quá, pháp môn thì nhiều quá, thì cảm giác như là để mà có thể có thời gian mà văn tư tu chừng đó thì chắc là chúng ta không biết là chúng ta sống đến đời nào. Chúng ta sẽ cảm thấy hơi rối về chuyện này. Tuy nhiên thực ra chúng ta không cần phải lo lắng. Chẳng hạn như khi mà mình nói về Tăng Bảo đi, thì sẽ có tăng và có tục, có nghĩa là những vị xuất gia, và như chúng ta ở đây là những người tại gia. Tuy là về hình thức thì sẽ có các vị xuất gia và các vị tại gia, nhưng mà cho dù là tăng hay là tục, cho dù xuất gia hay tại gia, thì có một sự thật không bao giờ thay đổi, đó là bản tâm của chúng ta đều là Phật. Bản tâm của chúng ta đều là Phật. Thì cái mấu chốt nếu mà gọi là khác biệt ở đây á, đó là có trực nhận được điều đó hay là không. That is why Lord Shakyamuni Buddha was teaching and sort of many subjects, million subjects to present a lifetime human being society very consistent time. For that, how to easily remove them from suffering, how to easily practice the dharma, how to easily understand the dharma. For that depends the subject, depends the course, that's the products. Okay, compose that's the extreme. Okay. Thực ra sở dĩ mà Đức Phật truyền dạy nhiều cái pháp môn, nhiều cái đề mục, thậm chí nếu như mà chúng ta mà tìm hiểu, chúng ta sẽ thấy là có khi Đức Phật đã truyền dạy đến hàng triệu cái đề mục. Thì thật ra cái mục tiêu là để cho con người á, có thể có những cái đề mục phù hợp với mình để tu hành cho đến khi hết khổ, cho đến khi thấu hiểu được lý pháp. Thì đó chính là cái mục tiêu của Đức Phật. So that the Buddha was conducting to different subject, and that's only one very short and easy, and everybody easily can understand and success the accumulation. They conducting in the subject only one mantra, but only one mantra that depends the deities, that depends the mantra. But you are feel like that's a different, separate, not separate. That is a predominantly only one group. But the separate mantra is the like similarly 6 realms, many different kind of the sentient thing. They have the different kinds of the sentimental. They have different concept. They have different the position. That only one that is cannot they handle. That is why one root of the heart, many passages, many methods, many mantras that they are passages. That is one part arising only one fruit. Khi mà chúng ta nhìn vào trong một cái rừng đề mục mà Đức Thế Tôn đã truyền dạy trong thế gian,
thì chúng ta sẽ thấy có những cái đề mục dài và những đề mục ngắn. Những đề mục ngắn chẳng hạn như là nó rất là đơn giản và ai cũng có thể làm được, đó chính là tụng chú, trì chú qua câu chân ngôn. Nhưng mà riêng ở trong cái phạm trù mà các cái câu chú hoặc là câu chân ngôn như vậy thì cũng sẽ có phân ra vị Phật này câu chú này, vị Phật kia câu chú kia. Tuy nhiên gốc rễ thì chỉ có một mà thôi. Giống như là chúng sinh thì rất là đa dạng, có rất là nhiều căn cơ khác nhau, mỗi chúng sinh lại có một cái loại độc vượt trội khác nhau, có một loại khổ đau vượt trội khác nhau, lại có một loại phiền não rất là riêng, nhưng mà gốc thì chỉ có một thôi. Cho nên chúng ta thấy là phương pháp để mà xử lý vấn đề á, nó rất là đa dạng, nhưng mà thực ra cái cốt lõi vấn đề nó chỉ có một thôi. So, Grandmother Tara is same to Buddha Hestes. Okay, that's and only one the form is the human women body, but the nature is the same Buddha. The activities is same Buddha. Quality in same Buddha, and the compassion section is the same Buddha. That is not different. Thì khi mà chúng ta nhắc đến lục độ mẫu hay là thánh độ mẫu hay Tara Sanh thì chúng ta phải nhìn nhận rằng là lục độ mẫu là mẹ của tất cả chư Phật, nhưng đồng thời bà cũng đồng thể với chư Phật. Tuy ngài mang thân nữ nhưng mà bản tâm của ngài không khác bản tâm của chư Phật, công hạnh của ngài không khác gì công hạnh của chư Phật, phẩm đức của ngài không khác gì phẩm đức của chư Phật, và lòng từ bi của ngài cũng không khác gì lòng từ bi của chư Phật. Tất cả những điều ở nơi ngài, nơi thánh độ mẫu đều đồng nhất với lại chư Phật. So, Jejun Pama Dormala Chaksalu, that's the possible we pray the Green Tara, Jejun Pama Dormala Chaksalu. But their words the word meaning is too much and deeply meaning. J meaning is the Green Tara, they're absolutely connected and the very spiritual dharma join naturally. So then all the guru advice, all the Buddha, the philosophy, there's 6 parameter, and then every positive activities that follow and accept the advice all. And that meaning is J. Thì ở đây thầy sẽ giảng một cái câu dùng để kính lễ thánh độ mẫu là câu Jejun Pama Dormala Chaksalu. Thì thực ra câu này để mà giảng được đó, thì thực ra không hề đơn giản, tại vì cái nội hàm rất là thâm sâu. Chẳng hạn như là chữ J ở đầu tiên, Jejun trong chữ J đầu tiên, thì chữ J có nghĩa rằng là ở nơi thánh độ mẫu ngài đã viên mãn hết tất cả những cái sự cao đẹp của chư Phật. Chẳng hạn như là tất cả giáo lý chư Phật đã truyền dạy, tất cả mọi công hạnh về 6 độ Ba La Mật, tất cả mọi phẩm đức của chư Phật, vân vân, tất cả mọi thứ ở nơi chư Phật đều trọn vẹn viên mãn nơi ngài. Đó là ý nghĩa của chữ J. And she was the follow and teacher guidance, the advice and teachings and positive the knowledge and positive environment and positive condition, and so all 10 understanding and Buddha and the philosophy, all of the very seriously and devotionally and they receive. And from thence his the desire, hatred, jealousy, and pride, miserliness, and they are all completely down. That's automatically down. Why? The Buddha philosophy and teachers the teaching advice that have the one of the blessing for. For we need to the blessing, we need to receive the blessing. First of all, we accept the Buddha philosophy teaching and teachers the advice. There was the meaningful in blessing. Without advice, we accept.
without the follow the teaching, teacher the teaching, how do we receive how do we get the blessing? And without blessing, how do we cleaning that's our emotional, not emotions. That's why Grantha was finally respectfully refused and follow and accept, and from that blessing originally declining all the dead illusion desire. Okay, and then from then she was the beginning, starting, generated compassion, love, joyful, equality, without they get day by day, second by second. That's and meditative Wi-Fi that they poses. Okay, that is why everybody very important to understanding our positive environment. Teacher is one of the positive environment. Okay. That's very important to realize. Thì ở đây chúng ta nhìn nhận Thánh Đồ Mẫu là một bậc có phẩm đức cao thượng là bởi do Ngài đã thọ học với cả 10 phương và 3 đời chư Phật. Tức là tất cả chư Phật trong 10 phương và 3 thời có bao nhiêu giáo pháp thì Thánh Đồ Mẫu Ngài đều thọ nhận và tu trì cho đến viên mãn. Và ở nơi Ngài tuyệt đối không thấy có bất cứ sự hiện diện của một loại phiền não hay một loại độc nào. Thì đó chính là cái phước lành cao thượng ở nơi Thánh Đồ Mẫu. Nghĩa là cái phước lành này á, đó chính là cái sự thọ trì giáo pháp của chư Phật. Nếu như chúng ta không thọ trì giáo pháp của chư Phật thì chúng ta sẽ không thể nào tiếp cận được với cái nguồn ân phước cao thượng này. Và khi mà chúng ta không tiếp cận được với nguồn ân phước cao thượng này thì chúng ta sẽ không thể nào có được cái sự viên mãn giống như nơi Ngài. Đó là một mặt thì Ngài viên mãn được Phật quả, và mặt khác thì Ngài không hề trong tâm tưởng ở nơi Ngài không còn có bất cứ một phiền não và độc nào hết. Và đó do đó thì Ngài thọ với tất cả chư Phật, và trong quá trình đó Ngài vẫn luôn luôn không ngơi nghỉ, không gián đoạn, từng giây từng phút trữ dưỡng tâm từ, tâm bi, tâm hỷ, tâm xả. Và với một cái tâm thức mà luôn luôn chui rèn trong từ bi hỷ xả, trong Bồ Đề tâm, không ngơi nghỉ và không gián đoạn như vậy thì không có chỗ cho các độc nữa. Thì từ đây chúng ta thấy được cái tầm quan trọng của người thầy, rằng là ngay cả chính Thánh Đồ Mẫu Ngài còn học với lại 10 phương 3 đời chư Phật. 10 phương 3 đời chư Phật là thầy của Ngài, thì thầy chính là cái nơi nương tựa. Đó là tại sao mà chúng ta luôn luôn cần phải nương tựa vào một bậc thầy là như thế. So J meaning is that just normally short forms like that, and Sun means for the arising the bodhicitta and compassion, love and joyful equality, and very strongly and effort and very concentration and focus to master the life and life, not 1 century. That time is a very longevity, a lifetime there. Okay, so whole longevity life and life to sacrifice the dharma, not samsara the activities. So from them, and they are experiencedly and they connected to that's a very stable without driver. That's always a body, speech, mind, and every organ from 10 direction in Buddha, unlimited Buddha, Bodhisattva, Vidyadhari, and the blessing are important, and all the teacher and happiness, blessing, and through then she was then they put the name Dolma. Và sau đó là đến chữ Xuân, chữ J là lúc nãy là thầy đã cắt nghĩa cho chúng ta rồi, bây giờ sẽ đến chữ Xuân. Chữ Xuân có nghĩa là kể từ lúc mà Ngài khởi phát tâm Bồ Đề, kể từ lúc mà Ngài khởi lên trên cái ý niệm đầu tiên về từ bi hỷ xả, thì Ngài đã chuyên tâm trưởng dưỡng
hết đời này qua đời khác, không chỉ là trong con số là 100 năm hay là một thế kỷ, mà hết đời này sang đời khác. Nghĩa là chúng ta thấy rằng là Thánh Đồ Mẫu Ngài đã bao nhiêu cuộc đời Ngài hy sinh vì giáo pháp, bao nhiêu cuộc đời Ngài đã dấn thân vì chúng sinh, cho nên trải qua một cái quá trình mà tu dưỡng lâu dài như vậy, cho nên tất cả mọi phẩm đức ở nơi Ngài vô cùng kiên vững, và thân khẩu ý của Ngài ngày cũng như đêm trong mọi thời đều được 10 phương chư Phật, chư Bồ Tát, chư Trị Minh, chư Đạo Sư, chư Bổn Tôn vân vân hộ niệm, và tất cả các ngài đều tán thán Ngài chính là Trunma, là bậc giải thoát. Then the pastor name is the Yeshidawa. The son name is Yeshidawa. She was born from the parent is that's a king. That times the king is the very positive and the Dharma king, and that is times all the lives are sacrificed to the Dharma and to the refuse and practice and sacrifice to the Dharma activities. Yeshidawa. Okay. Then after some time, then times the thousand million the Arhat, Buddha, Bodhisattva, and all that is family covered from the Yeshidawa. They help, support. That's a sacrifice to all the life. Any time after, there's a Arhat, just he told like justice. There he feels one service nature. The Arhat told the Yeshidawa, you are naturally very kind and very professionally to the Buddha follower and the Buddha and disciple. You are very professionally to practice the Dharma and too much support, help, and properly according to help to the Arhat. You too much success the accumulation. That is the reason. Reason is that you which things that you want to pray, and which things that you expectation you pray and you can receive. Go to the Dawa, Yeshidawa from the Arhat. But what is the subject? What is the point here? The point is you one of the laity form. Okay? It's in the world no more laity forms that are two activities that are like the Buddha. That many famous only ones that are changed activities for the service, for the leading, for the remove from the sentient beings dependently from the Zen's Buddha. No more the ladies Buddha. That is why you pray to your Zen convert, pray, and you can the Zen body through many sentient beings remove from suffering, samsara, your hands that activities, then Arhat will be. Thì cái thuở mà sơ phát tâm của Thánh Đồ Mẫu thì Ngài là công chúa con của một vị Pháp Vương. Ngài là công chúa con của một vị Pháp Vương. Thì tên của Ngài là Yeshidawa, mình dịch qua tiếng Việt có thể là Trí Nguyện, công chúa Trí Nguyện. Thì công chúa Trí Nguyện bẩm sinh á, khi mà Ngài sinh ra là công chúa đã có một cái lòng hướng về Tam Bảo, có một cái lòng hướng về Phật Pháp, và Ngài đã phụng sự bằng hết tất cả lòng tận tụy của mình với tất cả chư Phật, chư Bồ Tát, chư La Hán, chư Trị Minh. Thì lúc bấy giờ để trong tất cả các vị La Hán có một vị đã đến và gặp công chúa Trí Nguyện, bởi vì vị La Hán này cảm thấy rất là thương cho công chúa. Khi mà vị La Hán này đến gặp công chúa thì mới nói rằng là công chúa Trí Nguyện, cô là một người hết lòng với Tam Bảo, hết lòng với chư Phật, hết lòng với chư Bồ Tát, hết lòng với chư La Hán. Công đức của cô là vô lượng vô biên. Thì với cái công đức đó mà chỉ cần cô đứng đối trước chư Phật với chư Bồ Tát, chư La Hán, chư Trị Minh, và cô phát khởi một cái nguyện nào đó,
thì chắc chắn rằng là cái ý nguyện đó của cô sẽ được viên mãn. Nhưng mà ở đây tôi gợi ý cho cô rằng là cô nên cầu có một cái thân nam. Tại vì bây giờ hiện tại đó, cho dù cô có làm được bao nhiêu công đức đi chăng nữa, cô vẫn đang mang thân nữ, công chúa mà, cô là đang mang thân nữ. Cô hãy nhìn đi, bao nhiêu Đức Phật là mang thân nam, bao nhiêu vị A La Hán, bao nhiêu vị Bồ Tát là mang thân nam. Do đó thiết nghĩ rằng á, là cô hãy cầu nguyện để mình có được thân nam, thân của một nam tử, thân của một nam nhân, thì lúc đó cô mới có hy vọng cô cứu độ được cho hữu tình chúng sinh. Thì đây là cái điều mà vị La Hán bởi do thấy được cái sự tận tụy của công chúa Trí Nguyệt, cho nên là đã đến và khuyên công chúa rằng là với những cái công đức mà công chúa đã làm thì hãy phát nguyện để có được một thân nam, bởi vì chỉ có thân nam thì mới hy vọng cứu độ được cho hữu tình chúng sinh. And the Ishidruma answered to the Arhat, yes, you are right, but my confidence is women's form their body through how to the activities by the James Buddha seem to my women's the form to do that service, to do that activities. That is, I have my skill, and you know, I know in the world no more sort of women Buddha, but gents Buddha have much. But I'm still a generate woman Buddha. Women also can success Buddha. Women also have the freedom, a natural option. So that is I'm still woman to do service for other benefit. That's my service, my responsibility. So answer to the Thì công chúa Trí Nguyệt, tiền thân của Thánh Đồ Mẫu mới thưa lại với vị La Hán kia rằng là Bạch Tôn giả ngài nói rất đúng, nhưng mà con tự tin rằng là kể cả với cái thân nữ này thì con cũng có thể làm được công hạnh giống như là chư Phật. Hay có thể nói cách khác là chư Phật làm được bao nhiêu công hạnh thì con tin rằng là thân nữ này cũng có thể làm được bấy nhiêu công hạnh. Và đúng là có rất nhiều Đức Phật đã xuất hiện trong thế gian với thân tướng là nam. Vậy thì thôi, con xin làm Phật với thân nữ, và con mong rằng là dù với thân nữ con vẫn sẽ cứu độ được chúng sinh giống như chư Phật vậy. Thì đây chính là cái lời mà công chúa Trí Nguyệt đã đối đáp lại với vị A La Hán kia, là cái người mà khuyên ngài nên có cái thân nam. So from then she that must to master strongly the struggle and practice the are arising to so supreme strong accumulation, and then day by day 100,000 and the demons and the convert to the attending the enlightenment, and the continually that, and many long times that she activities that, and from then all in less the Buddha empowerment to Ancient Dharma, and that time is all the Buddha take her name is Golma. Thì từ đó công chúa Trí Nguyệt đã dũng mãnh tiến tu trên đạo lộ, và ngài tu hành chăm chỉ với dốc lòng để mà chứng được vô thượng Bồ đề bằng cái thân nữ của mình. Và thực ra cái con đường đó nó không hề dễ dàng, bởi vì từ ngày trôi qua thì ngài phải đối diện với 100.000 ma vương, tức là những cái kẻ mà không muốn ngài có thể chứng đạo mà trong cái thân nữ được. Thì trải qua một thời gian rất lâu thì đến một ngày nọ, lúc bây giờ tất cả chư Phật đồng hiện thân và đều gọi công chúa Trí Nguyệt là Droma, có nghĩa là Thánh Đồ Mẫu. The Padma means there's a very super intellectual, supreme awareness, supreme omniscience, high over quality.
Dhamma, others, then the others quality. Thì do đó khi mà chúng ta gọi tên đầy đủ của Ngài sẽ là Phật Ma, thì trong cái đó cái chữ Phật Ma cũng như là thánh. Chữ thánh là một cái danh từ rất là cao quý để chỉ nhắc đến những bậc cao thượng, những bậc mà có thể gọi là chí tôn hơn hết thảy, cho nên gọi là thánh. Còn chữ Ma cũng như là độ mẫu. Then the others, the Buddha, then the other Buddha, the Dhamma, Dharma is who must as soon as possible can success, who want to expectation with truly refuse prayer and chanting the mantra and them's expectation so them's the problem so it's very quick. That means Dhamma. Và thực ra là có cái lý do tại sao chư Phật lại gọi công chúa Chiến Nguyệt là thánh độ mẫu, là bởi vì chư Phật đều khẳng định rằng là bất kỳ ai từ nay về sau, bất kỳ ai mà nghe qua hồng danh của Ngài, nhớ nghĩ đến Ngài, cầu nguyện đến Ngài, trì niệm chân ngôn về Ngài và xưng tụng các bài xưng tán về Ngài, vân vân, thì chắc chắn rằng là người đó sẽ được cứu độ rất nhanh chóng và gọi là cứu độ thần tốc. Cái năng lực cứu độ là thần tốc. Chính cái sự thần tốc đó đã làm nên, chúng ta gọi là giống như trong đời gọi là làm nên thương hiệu của thánh độ mẫu, tức là cái sự cứu độ rất nhanh chóng. Without confusedly, respectfully to pray and chanting and meditate to the Grantara Dharma and so quickly and easily and achieve our expectation and solve all kind of the obstacle and demons. That means Dhamma. Và cái chữ mà Phật Ma hay là thánh nó còn ý nghĩa rằng là nếu như có bất kỳ ai mà nghĩ tưởng đến Ngài, trì niệm chân ngôn của Ngài, tụng đọc các bài xưng tán về Ngài, thì sức gia hộ của Ngài dành cho người đó là nhanh chóng, viên mãn, không thể nào nghĩ bàn. Tất cả mọi chướng ngại và ma quân sẽ không thể nào tồn tại dưới sự chứng minh của thánh độ mẫu, dưới sự gia hộ của thánh độ mẫu. Đó là tại sao mà Ngài lại có cái chữ hồng danh là Phật Ma, có nghĩa là thánh. In the world, the human being society and 444 different kind of the disease, and that is how the clinics and the doctor is can success from the Dharma. Thì ở trong thế gian này thì chúng ta đại khái là sẽ có đâu đó là 404 các loại bệnh khổ. Thì có rất là nhiều các vị bác sĩ mà cái sự gọi là mát tay của các vị bác sĩ đó đã có được nhờ nương tựa vào thánh độ mẫu để mà cứu chữa người khác khỏi những cái bệnh khổ này. Thousand and thousand the evils, the enemy and distract, and we apply and propose the respectively to the Grantara and they easily can they solve and that means Dhamma. Và hàng ngàn những thế lực nghịch thù đã được đẩy lùi bởi sự nương tựa vào thánh độ mẫu, cho nên Ngài mới có cái hồng danh là Phật Ma, như là thánh. Sometimes we are business purpose. Sometimes not success. Sometimes success, but that after that success is then changing. That's the main problem. But the problem is stable in solution is we very respectfully, seriously pray, refuse to the Dharma, and that's quickly success, basic and stable, and that's permanent with the Dhamma. Và một trong những cái công đức của cái hồng danh là thánh trong chữ thánh độ mẫu có nghĩa là trong cuộc đời của chúng ta có những khi cái công việc của chúng ta nó không thuận lợi, cái việc làm ăn buôn bán của chúng ta nó gặp những cái trì trệ, hoặc là nó vừa mới khởi sắc thì nó lại tiếp tục nó trì trệ tiếp, tức là cái sự khởi sắc của chúng ta, cái sự thành công của chúng ta nó không có vững chắc, nó không, cái sự phát triển nó không có vững bền. Thì nếu như mà chúng ta gặp những tình huống giống như vậy thì chúng ta hãy cầu nguyện đến thánh độ mẫu. Thì dưới sự gia hộ của Ngài thì thứ nhất là cái công việc của chúng ta nó sẽ nhanh chóng khởi sắc, và khi nó có những cái tín hiệu khởi sắc rồi thì cái sự phát triển nó sẽ
cân bằng hơn, tiến lên dễ dàng hơn, chứ nó không bị gọi là vừa mới lên xong là lại giảm xuống. Sometimes everybody understand practically, no? Family matter, family problem. Oh, I'm so problem that my family and so wise so very problem, no? And that times they're drinking wines and there's many things, and sometimes that's so life so vicious. They even wrong supplement apply. But true supplement is that we respectfully to apply the dharma. And sometimes we feel like my business is down, my business is just disturbed, very tension, very depression. That's not the option here. The naturally option is to be very peacefully and practice pray and chanting and purpose to the true way, and then we can get solution. Then there's sometimes disturbing anything about. Then drinking the winds and drinking anything, and then family matter also. Then very tension, more. That's not source. That's a self. Mind is to destroy. From thence, physical in destroy. What is not solution. That is why that times we pray Pomodoro. We chanting Pomodoro. We apply the heart energy, power, blessing. That is a great solution. Okay. Hay là mình nói thực tế hơn là những cái câu chuyện gia đình, nhà nào mỗi nhà mỗi một cảnh gì đó, cha mẹ con cái vợ chồng là hay gặp những cái vấn đề và những cái mà xung đột khắc khẩu, rồi bất đồng quan điểm, rồi đặc biệt là trong cái tình huống mà chẳng hạn như là một cái người đàn ông trong gia đình, trụ cột của gia đình, thì do là công việc làm ăn không thuận lợi, thì thay vì là mình chia sẻ một cách bình thường thì người đó lại chọn cái giải pháp là gì? Uống rượu giải sầu. Nhưng mà giải sầu ở đây, nếu mà thực sự mà muốn giải sầu á, thì chúng ta cần phải nên nương tựa vào thánh đồ mẫu. Thực sự cần phải nên nương tựa vào thánh đồ mẫu. Khi mà công việc của chúng ta bất ổn, thì cái điều mà chúng ta cần nhất lúc đó đó chính là sự bình tâm, để chúng ta nhìn rõ xem cái vấn đề này ở đâu và giải pháp là gì. Nhưng mà tất cả chúng ta đều làm sai, là chúng ta lựa chọn những cái giải pháp rất là sai lầm. Thì cái giải pháp đúng là gì? Chúng ta bình tâm, chúng ta hướng về thánh đồ mẫu. Và trong cái giây phút mà cái tâm của chúng ta tìm được cái sự an bình đó, chúng ta gọi là tâm an, trí sẽ sáng. Tâm an, trí sáng thì chúng ta sẽ nhìn thấy được cái giải pháp để đưa chúng ta ra khỏi những cái khó khăn trong cuộc sống, trong cái công việc đó của mình. Chứ còn nếu mà chúng ta lại lựa chọn phương án sai lầm, chẳng hạn như là uống rượu giải sầu á, thì khi mà mình về nhà, mình chỉ làm khổ vợ con thôi, mình chỉ làm khổ người thân thôi. Mình không chỉ dày vò họ về tinh thần mà mình còn dày vò họ về thể xác. Thì cái điều đó nó đâu có đem lại cái điều ích lợi nào cho cái công việc của mình đâu. Mà nó còn làm khổ không chỉ cho mình mà còn cho người thân của mình. Bởi vì trên hết chúng ta không nhìn ra được cái giải pháp. Cho nên là những khi mà sóng gió nổi lên thì chúng ta hãy nương tựa vào thánh đồ mẫu. Bởi vì những lúc đó, khi tâm của chúng ta an, trí của chúng ta sáng, thì chúng ta sẽ nhìn được cái giải pháp của mình. So this all lives, the preciousness lives maintains the stable and maintains the justice. That's everything is dependent on peace, not dependent on outer external. Okay, but for that we need to create quality one of the teacher, and teacher guide we grow and be success. That's why teacher is one of the good environment. Okay. Cho nên chúng ta thấy rằng là để mà cái thân người, cái bóng này của chúng ta mà có được cái sự bình an, có được cái sự hạnh phúc, thì chúng ta không thể nào hoàn toàn dựa vào bên ngoài được, mà còn phải chăm sóc cả cái thế giới bên trong của chúng ta. Đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải nương tựa vào Tam Bảo, và đó là lý do tại sao chúng ta cần phải nương tựa vào vị thầy. Bởi người thầy chính là một cái môi trường rất là tốt lành
để hạt giống tâm hồn của chúng ta phát triển. That is why we are always and then morning, evening times, so we early wake up, and then the times that noticeably they wasted the time, and so we finally honestly and so when the honestly and remind the to Green Tara, Mother Tara, and then so ready to spray chanting. That's is a sweet of life maintenance. Cho nên là từ bây giờ vào mỗi buổi sáng á, khi mà chúng ta thức dậy xong á, thì chúng ta nên dành một cái khoảng thời gian để chúng ta tĩnh lặng và chúng ta nhớ nghĩ đến, gợi nhớ cho mình về Thánh Đồ Mẫu bằng cái câu quy y, rồi sau đó chúng ta trì niệm chân ngôn về Ngài và nghĩ tưởng đến Ngài, nghĩ tưởng đến công hạnh của Ngài và sự gia hộ rất là nhanh chóng của Ngài. Thì lúc đó thì tất cả mọi thứ nó sẽ đưa chúng ta vào một cái quỹ đạo phát triển rất là tốt đẹp. Nghĩa là buổi sáng hoặc là trong ngày có thời gian, bất kỳ thời gian rảnh nào, thay vì là mình phí phạm cho những cái hoạt động vô ích khác, thì chúng ta hãy nhớ nghĩ đến Thánh Đồ Mẫu. The present generation is more than present generation. That's professionally they utilize the Facebook, YouTube, WhatsApp more than that. That's the wastage. So wastage like preciousness, like no meaning. Okay, but was there really meaningful? But sometimes, which thing is the meaning that's applied that book? Okay, that is everything sort of becoming again. That's a reflection is very big. Reflection. So reaction is not the meaningful. Once we have the time, that's totally we wasted. But times go away, that times will not come back. But when the time was finished, that time is we are reminded. So very regret. That times regret, not meaning. When we have the time, that times we regret and totally life means that the service and the positive activities, and that's a meaningful always. Okay. Thì thực ra là chúng ta hay có một cái thói quen, tức là cứ rảnh á, thì là chúng ta sẽ gọi là đắm mình vào trong thế giới của Facebook, của YouTube, của WhatsApp vân vân, của những cái cuộc hội thoại, của những cuộc nói chuyện bất tận, của những cái dòng tin tức bất tận. Thì thực ra đó là một cái sự phí phạm thời gian. Chúng ta phải hiểu rằng là cái dòng đời á, nó không chờ đợi mình hết, nó không bao giờ nó chờ đợi mình cả, nó cứ thế nó chạy mãi, nó không chờ đợi chúng ta. Cho nên là chúng ta không thể nào phí phạm thời gian. Thì muốn không phí phạm thời gian thì chúng ta phải dành thời gian cho những điều có ích. Tại vì phí phạm thì nó cũng sẽ quen tay, nghĩa là mình phí phạm quen rồi á, thì mỗi khi mà có thời gian tự nhiên mình lại phí phạm nó. Còn cái thời gian mà chúng ta đã phí phạm nó sẽ không trở lại. Và cho dù mai này chúng ta nghĩ lại chúng ta có tiếc thì cũng không được nữa rồi. Cho nên là ngay từ bây giờ, mỗi khi mà có thời gian thì chúng ta hãy hướng những cái thời gian rảnh rỗi của mình vào những điều có ích. I think that everything is very important, this intellectual time, but they have the time separate their subject. Okay, that's usually continually we use that things, then the reaction is not good. So after some time our mind is mental. Then our physical cannot do. This is affected to mental, and our awareness is not improve the supreme awareness. All there is away from the virus. Như vậy khi mà chúng ta biết tận dụng thời gian một cách có ích thì dần dần chúng ta sẽ có một cái thói quen là dùng thời gian của mình vào những việc có ích. Và bởi do chúng ta dùng thời gian của mình vào những việc có ích, tâm thái của chúng ta sẽ an bình. Tâm thái của chúng ta nó sẽ không còn lăng xăng, không còn vọng động như trước nữa, và lúc nào nó cũng sẽ an bình, tại vì nó luôn luôn dành cho những điều có ích. Thì chúng ta phải nghĩ đến một lúc nào đó cái thân này của chúng ta nó sẽ nằm xuống và nó sẽ không còn cử động được nữa. Thì thử hỏi là lúc đó một cái tâm thức mà nó lăng xăng và một cái tâm thức an bình, chúng ta muốn mình có cái tâm thức nào?
tất nhiên là chúng ta sẽ mong muốn có một cái tâm thức an bình, để kể khi mà cái thân này có không cử động được nữa, nhưng mà cái tâm mình nó an bình sẵn rồi thì mình cảm thấy nó rất là tự tại, thì nó sẽ hơn rất nhiều một người mà nằm đó không cử động được mà cái tâm lăng xăng không biết phải làm sao. So I think we use the Facebook, WhatsApp, YouTube, many things. That's a freedom. The human life is freedom, self-life, self-dependent. But universally, that's not suitable. Actually, that has different time, different success. That is why that is the two most important: receive the message, sending the message. Receive the calling the, or the call. Only two things of it. Universal. Receive the message and sending yes. Accept the call and sending the call. And sometimes the important application call it. Only that much, I think, like no more whole day that's not one only room up on the way. On the there's common places every time. I think this is time is very short time. We preciousness like this simple questions, no meaning. Okay, but don't mind. This is my just like answer. Thực ra khi mà thầy nói về Facebook hay là về YouTube á, thì cái việc mà chúng ta xem Facebook hay là YouTube căn bản á, nếu mà nói căn bản nó là cái quyền của mỗi con người chúng ta, nó là cái quyền tự do chúng ta xem, nó là cái quyền tự do của bản thân mình. Nhưng mà nếu mà mình nhìn rộng ra, rõ ràng là nó không phải là tự do mà nó là ràng buộc. Thì thực ra về căn bản giữa chúng ta và thế giới ngoài kia, nó chỉ nên diễn ra hai chuyện, đó là tiếp nhận và hồi đáp. Chẳng hạn như một tin nhắn đến, một tin nhắn đi, một cuộc gọi đến thì mình bật nhấc lên mình nghe, và mình gọi đi thì đầu bên kia nghe, chỉ vậy thôi. Chứ chúng ta không nên đắm chìm vào trong cái thế giới đó, bởi vì nó là cái sự ràng buộc chúng ta. Và hơn nữa là thực ra mà nói, con người cũng không có nhiều thời gian rảnh đến như vậy đâu. Nếu như Trang đang trong một cái độ tuổi mà đi làm bình thường á, thì mình đâu có dành cả ngày trong phòng, mình còn phải đi ra bên ngoài, mình còn vào công ty của mình, vào văn phòng của mình, rồi còn phải làm cái này cái kia, cho nên cái thời gian rảnh của chúng ta tính ra nó không có nhiều. Vậy thì mỗi khi mà mình có thời gian rảnh á, thì thay vì mình dành nó cho những cái điều nó vô ích, thì hãy dành nó cho những điều có ích. Thì thực ra thì đây cũng không phải là cái lời mà gọi là kiểu như cấm đoán gì thầy dành cho mình đâu, chẳng qua đó là chỉ là cái sự quan tâm của thầy dành cho mình, cho nên thầy nhắc đến cái chỗ này thôi. These days, the most problem created. My boyfriend, my girlfriend, my girl disturb my girlfriend, disturb my boyfriend. I leave my boyfriend, I leave my girlfriend. Too much. Sometimes many people. That's what is the reason? That's one point. Okay. Thì thực ra thời nay khi mà mình nhìn thế giới bên ngoài, mình thấy nó nhiều chuyện lắm rồi. Riêng cái chuyện mà bạn trai bạn gái rồi nó bao nhiêu chuyện rồi. Bạn trai tôi thế này, bạn gái tôi thế kia, rồi bạn trai tôi ở chỗ này, bạn trai tôi ở chỗ kia, rồi tranh qua cãi lại. Thì thực ra cảm thấy nó rất là phí phạm thời giờ của chúng ta. So we are, let's see, everything is just like temper. This is a very risky. So that time to time to be understanding what is the activities. So human beings, the meaning is the life. Thì chúng ta phải thấy rằng tất cả mọi sự nó trôi qua rất là nhanh, thời gian nó không có chờ đợi, cho nên chúng ta hãy hướng về những điều tốt đẹp. Thì khi đó chúng ta mới sống một cái đời người ý nghĩa. Just example, Buddha Shakyamuni, Buddha Guru Rinpoche, Buddha Grintara, Buddha Avalokiteshvara, and every holiness also there, playing their WhatsApp, YouTube, Facebook, and complete success from them, attend the Buddha Purno. There is a practice absolutely activities.
then after complete success, the virtue and the active to awareness, supreme omniscient knowledge collect, and then contemplating, getting the time without busy, and then self-enlightened without playing the Facebook or something. But we are, until now, samsara, very suffer, connected together on yes, it is. Okay. This is the not only them, the enlightenment, there's very they too much powerful, too much blessing, too much fortunately they are getting the attending Buddha, like not that. We everybody same opportunity, okay? But we need to practically, individually success. Okay. Khi mà chúng ta nhìn vào Đức Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni của chúng ta, hay là Guru Rinpoche, hay là Thánh Đồ Mẫu, hay là Đức Quan Thế Âm, và hay cả như là các vị tổ của chúng ta, các bậc thầy của chúng ta thấy là các vị đâu, chẳng hạn như Đức Thích Ca, ngài đâu có ngồi dưới cội Bồ Đề ngài lướt Facebook mà ngài thành Phật đâu, ngài đâu có ngồi dưới, hay là như chư tổ của chúng ta, các bậc tổ sư của chúng ta, các ngài đâu phải ngồi trên pháp tòa, các ngài lướt coi YouTube mà các ngài thành Phật được đâu, mà là các ngài tu tập. Ở nơi chư Phật chúng ta thấy có một cái sự dụng công vô cùng mãnh liệt, có nghĩa là chư Phật không phí phạm cho dù là một khoảnh khắc, cho dù là một sát na, cho dù là một khoảnh khắc hay một sát na, chư Phật vẫn dùng cho sự tu học. Và từ từ khi mà tâm của chư Phật không còn chỗ cho sự lăng xăng nữa thì lúc bấy giờ chư Phật mới thành Phật. Còn chúng ta, những kẻ lăng xăng, thì chúng ta khổ trong cái cuộc đời này biết bao nhiêu. Rồi bây giờ đi đâu phải ôm cái điện thoại theo. Rồi rõ ràng là khi mà mình nhìn vào trong những cái mà như vậy á, nó không đưa đến Phật quả. Và rồi chúng ta đừng có nghĩ rằng là chư Phật là do hên mới thành Phật, còn mình là tài xui nên mình không thành Phật. Thực ra là cái cơ hội của mình và chư Phật là như nhau, nhưng mà chúng ta phải nắm được cái điểm cốt lõi, còn nếu không thì chúng ta sẽ không nhìn nhận được vấn đề. So we are still now the samsara, so much suffering, but we not affected from that. We are always still now very lazy or absolute activities. We are always our happy is not changing, okay? And that's still we are our happiness, our their joys go their Lord lumps or samsara activities. That's a preciousness human being life is wasted. Against that we reborn like this precious life reborn or not, we cannot understand it. Even if this life can success very preciousness life, so at times we do not waste it and do not feel lazy and very strong. Probably take to little bit positive activities, success, and that is who must benefit human life. And from them, in the world, become happiness. Okay, peace or peaceful. Okay. Thực ra chúng ta là luân hồi không biết bao nhiêu là kiếp rồi, nhưng mà tức là chúng ta khổ trong cái luân hồi này không biết bao nhiêu rồi, nhưng mà chúng ta chưa hiểu ra vấn đề. Và bởi do không hiểu ra vấn đề cho nên là cảm thấy là vẫn còn có nhu cầu làm biếng, cảm thấy vẫn còn thích phí phạm thời gian, và thậm chí ưa thích sự phí phạm thời gian, và tìm vui trong những cái nó rất là tầm thường. Mặc dù là chúng ta không nhìn rằng là những cái thú vui tầm thường đó nó chỉ có giá trị nhất thời và giới hạn, và cuối cùng là chúng ta uổng phí đi cái đời người quý báu này của mình. Rồi chúng ta ai mà sẽ trả phải tái sinh, thì cho dù là cái cuộc đời này của chúng ta có thành công đến mấy đi chăng nữa, chúng ta cũng nhớ đừng bao giờ phí phạm thời gian, đừng bao giờ làm biếng, và phải nhớ đến chuyện tu học, đừng phí phạm thời gian vào những điều vô nghĩa, bởi vì lúc đó thì đời người quý báu này của chúng ta nó cũng sẽ bị phí phạm vào những việc vô nghĩa. Và chỉ khi nào mà chúng ta luôn nhớ đến chuyện tu học, không làm biếng, không giải đãi, không phí phạm thời gian,
và những việc vô nghĩa, thì lúc đó chúng ta mới hy vọng đến việc là chúng ta có được an lạc và hạnh phúc. So then Grandmother Tara mantra is Tare Tutare Tureswa. That's a syllable. So first of all, Om. The Om means that's a 5 Buddha, 5 Dragon, 5 wisdom. Every Buddha soul is the 5 the Om. Okay. Câu chú của Thánh Đồ Mẫu là Om Tare Tutare Turesoha. Thì đầu tiên chúng ta sẽ thấy có chữ Om. Thì chữ Om ở đây đại diện cho 5 vị Phật chủ, 5 vị Phật mẫu và 5 trí, gọi là ngũ trí. So, and Tare means, and that's a green Tara cell removed from all obstacle and deformment, obstruction, elusive, and desire. At least all the samsara feelings crossing and remove the attentive enlightenment with the same Shakyamuni and same Green Tara. Tare means like that. Và sau đó là đến chữ Tare. Thì chữ Tare là đại biểu cho đức cứu độ khỏi mọi che chướng, khổ nạn, bệnh hại. Nói cái khác là tất cả mọi khổ đau của luân hồi và đưa đến sự giải thoát, giống như chính Đức Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni và chính Thánh Đồ Mẫu Tara. Đó là ý nghĩa của chữ Tare. Then she was the completely wisdom body, and that's an immortal life. So that's a very and stable and power land and blazing land, and just like ocean, just like sky. Okay, so with the Green Tara, that master powerful and blissful and the activities full. That is why we who person are going to sincerely, respectfully pray and apply the to save life expectation. That's a quickly and easily success. That means Green Tara is almost completely remove the 8 pairful and 16 pairful in the samsara. That is why we connected Green Tara, and in our life, in case we coming, there's 8 pair and 16 pair. That's almost they easily and quickly solved. Thì khi mà chúng ta nghĩ về Thánh Đồ Mẫu Tara thì chúng ta thấy rằng là Ngài đã chứng ngộ được giác thân bất diệt, và do đó nơi Ngài là sự hộ độ miên viễn, công hạnh miên viễn, phẩm đức miên viễn. Cho nên nếu như có người hướng tâm đến Ngài, cầu nguyện về Ngài, nghĩ tưởng đến Ngài, trì niệm câu chân ngôn của Ngài vân vân, thì sự gia hộ sẽ là vô cùng nhanh chóng. Người đó có thể lập tức thoát khỏi 8 nạn và 16 nỗi sợ hãi một cách rất nhanh chóng, rất triệt để. Then Ture, after Tutare, Ture means I have speak just before 445 different kinds of the disease in the human being body. That is all completely clearing and solved from the Green Tara ablation group. Okay. Thì đó chính là ý nghĩa của cái chữ mà Tutare, và sau đó sẽ lên là câu là Ture. Thì câu Ture này đại biểu cho sự cứu độ, thoát khỏi hơn 400 loại bệnh khổ. Tức là 400 loại bệnh khổ thì bất kỳ một loại bệnh khổ nào nếu như chúng ta nương tựa vào Thánh Đồ Mẫu đều có thể được tiêu trừ. Then last syllable Soha. That means with the capable, with the power, with the blessing of Buddha, Green Tara, Buddhi, his peace, mind, and quality, capacity. And the completely please transform mind, body, peace, mind, all the
simple your blessings for me transport, and I can see in my lifetimes how you can service all the sentient being. That much I can do for other service. Sim your that's arising the bodhicitta and respectively refuse chanting mantra, and that is so up to date. A placing up to date that's required. Và cuối cùng là chữ Soha. Chữ Soha này đại biểu cho sự đồng bộ từ oai đức đến phẩm đức, nơi thân khẩu ý cho đến công hạnh của thánh độ mẫu đều được đồng bộ với chính mình, với chính con đây, để con có thể cứu độ chúng sinh giống như Ngài, giống như là cái công hạnh ở nơi Ngài, phẩm đức ở nơi Ngài, oai đức ở nơi Ngài. Như thế nào trong việc cứu độ chúng sinh thì nguyện con cũng sẽ làm được điều đó. Đó là tại sao mà vào cái thời công phu của chúng ta phải phát khởi đầu tiên là bằng việc là phát khởi Bồ Đề Tâm, rồi quy y, và sau đó chúng ta trì tụng chân ngôn và chúng ta định tâm vào trong cái sự quán chiếu như vậy. So thus we are conducting dharma activities. There's the reason, have the reason. With the reason, we cannot arising the bodhicitta and dharma activities. Reasoning is our, in this mother parent is the almost still the lower realm, very suffering, very extremely difficult and suffering. And so how do we selfish feelingly and so that they enjoy in the human being realm? Okay, that is very boring. The Bodhisattva Vidyadhari Buddha also feeling like. Then just like Hinayana is the same to persist like that, their understanding to every in this the mother parent is the samsara very extremely difficult and suffering, but they don't want to take up and remove them. They understanding them suffering, but they cannot they take up and remove from suffering. They only feeling and arising the practice dharma, self-fearful understanding the suffering, and that suffering fearful feelingly, then remove the self-life from suffering. That's why we are reason that's us pain and suffering, we are feelings arising the bodhicitta, and too much is suffering removed from suffering samsara, our mother parent. That is the reason. Okay, that is Mahayana, Vajrayana, Dharma, traditional practice. Okay. Khi mà chúng ta tu tập với lại cái sự chí thú thì chúng ta sẽ có cái kết quả, có đưa đến một cái kết quả hay là một cái đạo quả. Thì thực ra cái kết quả nó luôn luôn phải là hướng về sự cứu độ chúng sinh thoát khỏi ác đạo. Chúng ta tự nghĩ rằng là nếu như mà cha mẹ của mình mà đang chịu sự dày vò trong các cõi thấp, trong các cõi ác đạo, thì làm sao mà chúng ta có thể bàng quan kiểu như là mình chỉ lo vui thú cho riêng mình thôi, mình chỉ lo đến sự giải thoát của riêng mình thôi, còn cha mẹ thì thôi để tính sau. Mình làm sao mà làm như vậy được, làm con làm sao mà làm như vậy được. Thì thực ra tất cả chư Phật và chư Bồ Tát đều nhìn nhận như thế. Thì điều này nó sẽ hơi khác biệt so với lại những cái vị hành giả của hệ nguyên thủy. Người tu hệ nguyên thủy thì cho dù là biết chúng sinh khổ, nhưng nói gì thì nói, ở trong sâu thẳm trong tâm của người tu theo hệ nguyên thủy, họ vẫn tập trung vào sự tu tập chứng đạo và giải thoát của mình trước và của riêng mình trước, tức là họ đặt mình trước chúng sinh. Nhưng mà đối với lại hệ phát triển và kim cang thừa thì giống như chúng ta ở đây, tức nghĩa là chúng ta càng nhìn chúng sinh khổ, chúng ta lại càng thấy thương, và từ cái tình thương đó chúng ta lại càng nỗ lực tu tập để giải thoát. Có nghĩa là ở đây chúng ta đặt chúng sinh lên trước mình và chúng ta lấy chúng sinh làm cái động cơ tu tập cho chính mình. Còn đối với lại người tu hệ nguyên thủy thì dù là biết chúng sinh khổ, nhưng mà tôi mới là cái đối tượng mà tôi đặt lên trước.
đó là tôi phải lo cho tôi trước. Còn đối với lại hệ phát triển và hệ kim cang thì chúng ta đặt hữu tình chúng sinh lên trước. Càng nhìn thấy chúng sinh khổ chúng ta càng thương, và bởi càng thương cho nên bản thân chúng ta càng nỗ lực tu tập. Thì đó là cái sự khác biệt ở cái động cơ tu tập giữa hệ nguyên thủy và hệ phát triển. So that is why we are everybody self feel and keeping the joyful. Reason is we are got very comfortable and freedom life, the sweetful life, and every accommodated life. So that time is we are everything can do very quickly. So that's life is we who must enjoy fully and accept the positive factors. That's a human being responsibility. Do đó là tất cả chúng ta cần phải hoan hỷ, bởi vì suy xét cho cùng thì chúng ta sẽ thấy rằng là chúng ta hiện tại có một cái đời sống tự do tương đối an lạc và thoải mái hơn rất nhiều chúng sinh khác. Chúng ta đang ở một cái địa vị, ở một cái vị trí và chúng ta có thể làm được rất nhiều điều tốt đẹp trong đời mình. Cho nên là chúng ta cần phải tận dụng những cái gì mà chúng ta đang có để chúng ta nỗ lực làm điều lành và hết sức để tránh những điều dữ. So the time is over. So we now going to little bit Green Tara. 21 Green Tara prayer word is very long, but that was the only two words that short prayer, and that's I transmission to yours and advice to your together. Okay. Thì thông thường khi mà chúng ta tụng đọc bài xưng tán thì chúng ta sẽ tụng bài xưng tán đến 21 thánh đồ mẫu. Nhưng mà ngoài ra còn có một cái bài ngắn mà thầy cũng sẽ truyền cho chúng ta, để những khi mà chúng ta quá bận rộn thì chúng ta có thể tụng được một cách dễ dàng. Jejun Hamma, Rolma, Kekeno, Shikdang, Dungal, Kunle, Kyaptu, Sol, Jejun, Hamma, Rolma, Kekeno, Shikdang, Dungal, Kunle, Kyaptu, Sol, Jejun, Hamma, Rolma, Kekeno, Shikdang, Dungal, Kunle, Kyaptu, Sol. This means the communists, the Mother Green Tara deities. All overly you understandings in these worlds samsara, sentient being situation, conditions, myself, one, all the sentient being. And so everybody through we remind respectfully equals to you, and through understanding you are the respected in under samsara sentient being. And from then, that is problem, that is bad situation that affected everything, and so quickly and fast with peace. Thì cái bài xưng tán ngắn vừa rồi nó có ý nghĩa một cách đại cương, có nghĩa rằng là thánh đồ mẫu, con xin kính lễ ngài, bậc đại từ hóa hiện nơi đời để cứu độ chúng sinh khổ đau như con đây. Ngài là bậc bệ hiền dành lòng từ, thương xót cho con cùng với hết thảy chúng sinh. Con này xin hướng về ngài, bởi vì con biết rằng mỗi khi con gọi tên ngài, con cầu nguyện đến ngài, thì tất cả mọi nỗi sợ hãi, tất cả mọi nỗi khổ đau ở nơi con đều được mau chóng tiêu trừ. Then after we are chanting the mantra every day. Và sau đó thì chúng ta trì tụng câu chân ngôn, chúng ta sẽ cùng trì tụng. Om Tare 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 So
Om Tare Tu Tare Om Tare Tu Tare Om Tare Tu Tare Om Tare Tu Tare Om Tare Tu Om Tare Tu Tare Om Tare Tu Om Tare Tu Om Tare Tu Gevande Yudoda Pamando Mando Roa Tija Maloka Eye Salako Paraishu Chancho Semcho Rinpoche Mate Panam Jeju Jeba Nyamba Meba Yang Kone Kongo Gavaraishu Vedant Sowa Mahowa Yishen Robo Pos Semjarewa Ponze Pasamba Chujin Rube Chashi Sho. Thank you so much, everybody. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian đây. What you can sense the Tibetan of the refuge couples, the mantra, the prayers, the And special thing is we have very fortunately we got a very specially translator. Yes, translator is the not easy. Translator is the not easy, and translation is the not that's important. Translation is the very intelligent and experiencing, and the more than 15 years they practice the Dharma, absolute and inner outer. That's experience very important. That is why we have got very fortunately good translator, and then so we everybody to thank you to our translator and then so last 17 May we have got that in the order. Thanks in the he so very much translated, and that's I'm so happy, and that's a great opportunity. Em nghe Kiệt Long Anh thì đỡ thích em Thì thầy nói rằng là thực ra đối với là cái việc chuyển ngữ, đối với lại cái việc chuyển ngữ thì nó rất là quan trọng, tại vì cái việc chuyển ngữ theo thầy nó không phải là để cho vui, để cho qua truyền và chuyển ngữ, mà đặc biệt là khi mà nói về dịch pháp thì cái người chuyển ngữ, người mong mặt là người ta phải có sự chuyên tâm, người ta phải có một cái sự đầu tư nhất định về pháp học và pháp hành, cũng như là người đặc biệt là phải chuyển đúng với pháp, đúng với tinh thần của dòng pháp.
thì đó mới là một người chuyển ngữ gọi là tốt. Thì rất may mắn thì là lần trước ở tại chùa Long Huê cũng như lần này ở đây thì thầy cảm thấy rằng là cái sự chuyển ngữ nó được thực hiện cũng khá là tốt, cho nên thầy rất là hoan hỉ về điều đó. Thật ra thầy giảng pháp cũng được ít nhất là 10 lần ở đây rồi, nhưng mà thật sự đây là lần đầu tiên mà em cảm thấy rất là mừng mãn khi mà cái anh dịch đã mang lại rất là tích cực cho mọi người và hầu như mọi người cảm thấy đều rất là hiểu. Cho nên thật sự là nhóm mình cũng cảm ơn anh Chánh Nhân và cũng như cảm ơn ban tổ chức cũng đã thu xếp và cố gắng liên hệ với anh Chánh Nhân để mà mình có cái buổi học ngày hôm nay. Mọi người cảm ơn anh Chánh Nhân. He said that Rinpoche, you've been teaching here for 10 times. 10 times. But this time she feel very special because she and everyone can understand, can get the meaning. So she's very happy to have me here, and she would like to say thank you to me and say thank you to the organizers who contacted me so that I can come here and serve you as a translator. That's of course sure. The translator is the topic, the quality upon the translator, and the between society, between the follower, and the creating from promise, and creating the elusive progression. Then everything is the promise. Everything is the illusion. But especially with the teaching, the world not illusion. That's the creating the society and transparency. That is why transparency is not campus. Transparency is very big religion, and it's shameful. And transparency, or they just depend on word, language, but that's a shameful qualify to the about. Okay, about meaning understand about symbol. Thì thầy nói rằng là cái việc chuyển ngữ mà nó ổn, nó có chất lượng thì đại chúng mới có thể tiếp cận được với lại giáo pháp một cách đúng đắn và không nhầm lẫn. Tại vì nếu mà chúng ta nhầm lẫn á, nếu mà những cái kiến thức mà chúng ta tiếp nhận mà nó bị nhầm lẫn á, thì nó sẽ chỉ đưa đến cái sự mê lầm hơn mà thôi. Trong khi lời dạy của Đức Thế Tôn thì làm sao mà mê lầm cho được. Cho nên chất lượng dịch thuật phải được đảm bảo. Mà muốn như vậy là người dịch phải hết lòng, phải tận tâm. Chứ không thể nào chỉ nghĩ rằng là mình có thể hiểu được một vài cái từ ngữ là đã có thể dịch được. Mà ngoài cái chuyện hiểu từ ngữ ra thì phải có sự đầu tư về pháp học và pháp hành. Thì thậm chí là một người dịch nếu như mà xác định cái con đường của mình thì người đó thậm chí là phải hướng đến cái việc là có cái sự hiểu biết nghe với một Khenpo, nghe với một vị gọi là tiến sĩ Phật học để có thể chuyển ngữ được lời của Phật, chuyển ngữ được lời của các bậc đạo sư. Does somebody just feel like the little bit can speak the language, but he can translate? That's not mostly wrong thing. It's not language understanding, not only language understanding, not the communication language. That is general language. Then depend that totally different. Then the absolute word is different, very difficult. That's why that is a very most meaningful experience and practice, and that's why qualify very important quality. Yeah. Một số người thì có thể nói được ngoại ngữ, nhưng mà để nói là dịch thì câu chuyện nó sẽ rất khác, nó không có dễ như khi mà mình nói chuyện. Và một người có thể hiểu được ngôn ngữ, có thể nói được lưu loát một cái ngoại ngữ nào đó, nhưng mà khi người đó bước vào dịch pháp thì cái câu chuyện nó sẽ hoàn toàn khác. Chẳng hạn như là về mặt thuật ngữ thì sẽ không có giống như là cái đời sống của mình. Cho nên là người dịch thì phải có sự đầu tư về pháp học và pháp hành, thì lúc đó cái chất lượng dịch thuật nó mới được đảm bảo. That is why we are everybody keeping the joy book. We have now every recommended everything there. Mainly, that's a great opportunity. Thank you for your kind words. Cho
nên là thầy nói là giờ đây thì chúng ta cũng tạm có thể yên tâm và hoan hỷ khi mà chúng ta có được một cái sự dịch thuật tương đối nó tốt như vậy. Mong rằng anh Nhân sẽ đi cùng thầy với đạo tràng của mình lâu dài. She says that she wishes that I can go with you and everyone as long as possible. That's my honor. Great honor. Thank you anh. Thầy ơi, thì em nói thêm một điểm nữa. Dạ thầy ơi, thì hôm cũng sắp tới ngày là thầy về lại Si Kim, thì hôm nay cũng có nhiều anh chị là có thể có mặt hôm nay, nhưng mà có những anh không thể có mặt ngày thứ Sáu, cho nên bây giờ thì thầy có gì thì cho mọi người luôn để mình chụp tấm hình để mọi người về quê luôn. Because you are going back to Sikkim, you're going back to Sikkim. So some of us, we cannot be here on Friday. So if you think it's appropriate, so can we have a photo with you today? So everyone who cannot come on Friday, they can have a photo. Oh yeah. Được. Dạ, mình xếp hàng lên từng hàng để em quay khi tặng thầy khi thầy về luôn. Dạ, thầy có nhiều quà đó. Quay đi thanh ta ở bên Bolivia làm mà. Nói chung là trước khi em về hàng thì cũng có hàng rồi, cho nên mọi người yên tâm. Ok, Lama ơi. Lama, để em xíu nha. Thầy đang không có ngồi. Thank you so much. Tìm chế rồi. Chị cho tin. Take the picture with him. We have already come there. Bên kia đâu nè, nó đang ở đây sáng. Lama, have you in picture la? Rồi chắc mình từng người lên thầy tặng rồi. Dạ. Ai thứ Sáu không gặp thầy thì chào thầy luôn nha. Please come out. Dạ, nhà mình xếp hàng luôn rồi. Ok. Thank you so much. Mình nhận quà xong mình về chỗ để chụp tấm hình chung tập thể luôn nha. Dạ anh vô trong cái mẹ em bỏ. Bỏ với nước không nha. Nói chung là mẹ không có nhanh lắm đâu. Rồi cô Lý lết vô. Chị Thu. Thầy chào mấy lần rồi. Dạ. Em lần thứ 2 à. Em mời cả nhà mình vô nha.
Tạm biệt thầy luôn, thầy buổi giờ Dạ, chị ở đây thầy tự là không ở đó ngồi xích chỗ đi suy nghĩ tới. Anh nhau đây thầy kêu anh kìa. Ok nha, nhận nha. Say cheese. Yeah, 1, 2, 3. Ok. Không có lý không em. Không đấy. Em nhiều hình lắm. Ở đâu có mặt em. Rồi, cảm ơn Khánh Hà mình. Thứ sáu ai đi